book where you read it? The way of Buddhism. Bodhisattva. Bắt đầu á. Okay. They all have the root text. Mọi người có bản dịch hết không? No. Nó sống rồi. Yên. Maybe he needs a cushion. Jimmy, ngồi đây ngồi. Cũng ở đây ngồi thoải mái cho không chứ. Lấy cái nước gà ngồi lên. So the text is called Bodhisattva Charya Avatara. Bộ luận Nhập Bồ Tát Hạnh. And we talked about the author, Mình đã nói về tác giả này. the 7th century Indian master. Tác giả là đạo sư Ấn Độ từ vào thế kỷ thứ 7. We have 80 great Indian Mahasiddhas. Mình có 80 bậc đại đạo sư, And he's one of them. thì ngài Thực Thiên là một trong những 8 đơn vị đó. This text is Bodhisattva. First we have to understand what is Bodhi. Đầu tiên mình phải hiểu được ý nghĩa của từ Bodhi là gì. Bodhi meaning awakening. Bodhi nghĩa là tỉnh thức. Waking up. Là Bồ đề đó hả? Tỉnh thức. Dạ, Bồ đề. Xin lỗi. Sattva means a mind, a brave mind. Tát đỏ nghĩa là tâm, đại tâm. So Bodhisattva means a mind that's a brave mind that seeks the Bodhi. Bồ Tát nghĩa là tâm dũng mãnh tìm Bồ đề. This phenomena of Bodhisattva, all Buddhist tradition accept this. Tất cả truyền thống Phật giáo đều chấp nhận nền tảng Bồ Tát. Even the Theravada tradition too, they call the Prince Siddhartha Bodhisattva. Ngay cả bên Theravada, bên Tiểu Thừa, họ cũng chấp nhận, họ gọi They call Đức Thái Tử đó, tất cả ta là vị Bồ Tát. Avalokiteshvara Bodhisattva. Họ gọi ngài Quán Thế Âm là Bồ Tát. Bodhisattva. So Charya means conduct. It's just it's mean the way or the conduct. Bodhisattva Charya Avatara. It's okay. It's just a part of the name. Yeah. Charya là conduct, là hành động. Nhập á, nhập Bồ Tát Hạnh, nhập Bồ Tát nhập.
hạnh là hành động. What should a bodhisattva do? Thì Bồ Tát cần phải làm gì? Avatara means to enter. Avatara nghĩa là nhập. It's the same like Avatar these days, like the movie Avatar. It's the same meaning of the name. It's a Sanskrit term. Nó giống như cái phim Avatar vậy đó. Nó giống cái từ ngữ vậy. So entering the conduct of bodhisattva, that's what it means, what is meant by the title. Action. Thì ý nghĩa là Yeah, Han Kim. hạnh kiểm. Yeah. Hạnh là hạnh kiểm. Enter là nhập vào trong hạnh kiểm của Bồ Tát. This text has 10 chapters, Bộ luận này có 10 chương. and you can summarize it in these 4 lines. Và mình có thể cô đọng nó thành 4 câu. There is a very famous Indian prayer. Có Ấn Độ có một câu tụng rất là nổi tiếng. May the precious bodhicitta arise where it has not arisen. Nguyện cho Bồ Đề Tâm nơi nào chưa phát triển sẽ sinh lớn mạnh. Once arising, may it never wane Nơi nào đã phát triển sẽ tăng trưởng không ngừng, and grow more and more. không bao giờ thoái chuyển. So the first 3 chapters is how to generate bodhicitta. 3 chương đầu tiên là làm sao để chế tác ra tâm Bồ Đề. Then the next 3 chapters, 4th, 5th, and 6th is how to make sure that this bodhicitta that you generate do not go down. Rồi 3 chương kế là chương 4, chương 5, chương 6 là làm sao để mình chắc chắn là cái tâm Bồ Đề này nó không bị thối lui. Then 7th, 8th, and 9th is how to make sure that this bodhisattva now grow. Rồi 7, 8, 9 làm sao để cho tâm Bồ Đề này luôn luôn phát triển. Bodhicitta grow. Yes. The 10th chapter is the dedication. Còn chapter 10, chương 10 đó là hồi hướng. So, in a way, you have to start trusting your mind. Mình phải tin tưởng vào tâm mình. You have to believe that the bodhicitta that you have now, this is the same bodhicitta that liberates Shakyamuni Buddha, Mình phải that tin, will liberate hundreds, thousands of Buddha in the future. mình phải tin tưởng là cái Bồ Đề Tâm mình có bây giờ đó, nó cũng giống như Bồ Đề Tâm đã giải thoát Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, và nó cũng sẽ đưa giải thoát tất cả các vị Phật ở tương lai. It's an idea actually. Nó là một cái tư tưởng, It's a view. là một cái nhìn. So the first 2 stanzas go together. No, except if the numbers are together, then it's together. Oh, so this number 1 is only 1 stanza or 2 Yeah, stanzas? one stanza. And stanza number 18 and 19, they go together. Okay. Traditionally, we say when Shakyamuni Buddha was
before he was a Buddha, hundreds, thousands of lives ago, when he was born in a hell realm. Theo truyền thống á, thì trước khi mà Đức Phật thành Phật á, mình nói Phật thành Phật á, là cả 100.000 kiếp về trước Đức Phật sinh ra trong địa ngục Hippolynea Hell. Yes. Yeah. And he is in the sutra. Ở trong In the sutra. ở trong kinh. He and his friend, there was another person in the hell realm. Ngài và bạn của ngài ở trong địa ngục. They had to drag, you know, push. Họ phải đẩy They had to drag a big chariot. đẩy chiếc xe bự. And he was a strong person. Ngài là một người lực sĩ, lực lượng. But his friend was very weak. Bạn ngài thì rất là ốm yếu. So his friend keep falling down. Cho nên hay rớt, té. Then every time he fall down, the guards from hell come and beat him. Mỗi lần anh té xuống thì cái lính gác của địa ngục nó đến đánh anh. That's for the first time. An idea come to his mind, and he felt to look at this person, another hell being. He's in hell and he's suffering himself. But while he's suffering, he looked at other person and thought, "Oh, I wish I could help this person." Thì Đức Phật lúc đó Đức Phật đang bị đại khổ ở trong địa ngục. Thì khi đó cái tư tưởng nó khởi lên trong Đức Phật đó, là cái người đang khổ thì ngài cũng đang khổ nữa, nhưng mà ngài lại muốn giúp những người đang khổ đó. So he tells the guards, "Please leave him alone. I will do his job." Cho nên ngài mới nói với lại lính gác một tốt đó, là ngài để yên cho anh đó, ngài sẽ làm việc của anh đó luôn. That was the first time it is said that in the mind of this person who will become Shakyamuni in future, he had this strong compassion. Đó là lần đầu tiên trong cái tâm của cái người mà mình nói là sau này sẽ thành Phật Thích Ca đó, là khởi lên tâm từ bi rộng lớn. And because his merit was so high, tại vì phước báo của ngài rất là lớn. When he said that, the hell god became very angry and hit him with his head with a hammer, and he died. Cho nên khi mà ngài nói câu đó với lại lính gác á, thì lính gác rất là giận dữ và đập đầu ngài bằng cái búa, ngài chết. He died and he was liberated from that state. Ngài chết rồi ngài lại được thoát ra khỏi cái cảnh giới địa ngục đó. So Shakyamuni says that's when his journey began. Thì Đức Phật mới nói là đó là nơi điểm bắt đầu của hành trình của Đức Phật. So in each life, sometimes he was born as a bird, sometimes as any kind of animal, any kind of being. But throughout each life, again and again and again, he keep reaching out, trying to help, trying to bring some benefit. Thì trong mọi kiếp đó, có kiếp Đức Phật thành chim, có kiếp thì mỗi kiếp Đức Phật đều cố gắng để mà giúp đỡ và tạo lợi ích cho chúng sanh. Then he met Dharma. Rồi đến khi Đức Phật gặp được Phật pháp. So he have this habit now. He have this habit of helping others, but he doesn't know how to help. He or she, we don't know, because many lifetimes, sometimes boy, sometimes girl. Đức Phật Đức Phật có cái thói quen, đã huân tập cho mình cái thói quen là thường giúp đỡ mọi người, nhưng mà không biết giúp bằng cách nào. Mình cũng không biết là Đức Phật sinh ra là nam hay nữ, tại vì có rất là nhiều kiếp rồi. So then
finally, there are sort of in the biographies it's like this. Sometimes he is born as Có nhiều lúc Đức Phật sinh ra là a king. vua. I'm sure you have heard this many times from the Jatakamalas. Chắc chắn mọi người đã nghe rất là nhiều câu chuyện này trong Túc Sinh Truyện. Then he says, "Oh, who can teach me dharma?" Khi Đức Phật sanh thành vua đó thì Đức Phật có hỏi câu hỏi là ai có thể giảng pháp cho tôi? Someone says, "I can." Có nhiều người họ nói là tôi có thể. But for that, you have to. All kind of strange things like you have to make 1,000 butter lamps on your body. Then I will teach you. You know. Thì muốn nghe được pháp á, thì cái người kia đòi hỏi Đức Phật làm ra 1.000 cây đèn bơ từ cơ thể của Đức Phật. Like this, all the way to then he meets Buddha, receives many Buddhas, hundreds, thousands of Buddhas, receive teachings. Finally, he is born as the prince. Cứ như vậy, ngài tiếp tục cúng dường, tới khi mà ngài gặp được Đức Phật để mà thọ pháp với Đức Phật, rồi gặp nhiều vị Phật khác nhau để học pháp, rồi tới khi cuối cùng ngài sinh ra làm thái tử, tức là ra. All this is just one person's journey. Tất cả đó chỉ là một người trên hành trình. From that hell being to like animal. Từ địa ngục cho đến súc sanh. You know, he's born as animal and then human being, maybe then slowly become monk and a nun, like this, many times. Từ địa ngục đến súc sanh, rồi tới loài người, rồi từ từ đến tu sĩ. So, what we are trying to study here is then, what did he do in all those lives? Cho nên mình đang học đây là mình học để mà tìm hiểu là Đức Phật đã làm những gì trong những kiếp đó. How do we try to do that? Và mình làm sao để mình có thể làm được như vậy? You know, nobody wake up one day and says, for example, you just don't wake up one day and somebody says, "Oh, give me your hand." You just, "Oh, okay, take it." You don't do that. Mình không có thể nào mà thức dậy một ngày nào đó rồi xong rồi người nào hỏi là cho tôi cánh tay của những người. Yeah, that shows. For example, when you are able to do that, shows before that there has been a long training. Cái đó chứng tỏ được, nếu mà mình có thể làm được điều đó, đó chứng tỏ được là trước khi mình làm được điều đó thì nó đã trải qua một cái thời gian dài rèn luyện. I'm not saying that to become Buddha you have to do these difficult things. Thầy nó không có nói là để trở thành Phật mình phải làm những điều khó khăn đó. Path of Bodhisattva is very skillful. Trên con đường Bồ Tát Hạnh nó rất là khéo léo, very joyful, rất là vui vẻ. But you do have to train. Nhưng mà mình phải được rèn luyện. You know, without training nothing happens. Nếu mà không có rèn luyện thì không có cái gì có thể xảy ra. Like everything in our life. Thì giống như tất cả mọi thứ trong cuộc sống cũng vậy. So, this text is about that. Cho nên cái bộ luận này là về những vấn đề đó. So then the first stanza is Deshikchuji. Deshikchuji kung asajita chagu kuna kubecha. Deshikchuji dong la jubande nungji dodo ni jabar chas. I just Yeah. Luôn. Yeah. Cho nên cái câu đầu tiên đó là I can lên. Yeah. Con trân trọng cúi đầu đảnh lễ các đức Phật cùng các vị thừa kế và những bậc đáng kính. Con nương lời Phật dạy, xin nêu lên ngắn gọn nói vào hạnh Bồ Tát. Good. Meaning. First, he makes prostration. Nghĩa là
đầu tiên á, ngài đảnh lễ. He makes prostration to Buddha, Dharma, Sangha. Ngài đảnh lễ đến Phật pháp tăng, which symbolizes that this text is also composed by somebody that goes to refuse to Buddha, Dharma, Sangha. cái đó cũng cho mình thấy được là cái bộ luận này được viết ra bởi một cái vị mà họ quy y Phật pháp tăng. And also there is a lot of humility here, humbleness. Và có rất là khiêm cung. Deshek Chuji Konga Sejetans. He says to the Tathagata, to the Dharmakaya, which is the Dharma, and the sons and daughters of the Buddha, which is the Sangha. Ngài nói với Đức Phật và pháp thân của Phật và con của Phật là tăng đoàn. Tăng đoàn đây là tăng đoàn Bồ Tát nha. What? The Sangha, the Bodhisattva Sangha. To this I make prostration. Đối với các ngài con đảnh lễ. This is anyway, we will get to prostration later. Thì mình sẽ đến cái phần đảnh lễ sau này. Deshik Seje Domla Jobar Lungchin Dodune Jobarshas. The manner of practicing the actions of Bodhisattva I will teach here according to the words of Buddha. Yeah. Wait, what? Don't look at that. Okay. The manner or the way of how to practice the Bodhisattva path. Cách mà thực hành phương pháp thực hành để lót vào lối Bồ Tát. I will teach here. Tôi sẽ dạy ở đây. According to the words of Buddha. Theo lời của Phật dạy. This is what he says. Đây là lời của Ngài Đức Thiên đó. This is his promise to write this text and finish it. Đây là lời hứa mà viết quyển sách này và xong quyển sách này. This is how Indians they practice. They say I will do this and then they do it. Đây là cái cách mà các vị Ấn Độ họ nói là họ sẽ làm cái này và họ sẽ làm. Actually, all of our practice is a promise. Tất nhiên tất cả cái sự hành trì của mình phải làm. We take refuge. Nó là promise, là lời hứa. Yeah. Mình quy y. Yeah. When you take refuge, khi mà mình quy y, you are making a promise to yourself that from now onwards you will always follow the teaching of Buddha. Khi mà mình quy y là mình hứa với lại bản thân mình là ngay từ bây giờ mình chỉ theo lời Phật dạy. Same goes with the vows of monks and nuns and all that. Thì giống như vậy, cái giới của cư sĩ, giới của tu sĩ. Vows of Bodhisattva. Giới của Bồ Tát giới. Bodhisattva make a promise that from now on I will practice to liberate all sentient beings. Bồ Tát có cái giới nguyện là ngay từ bây giờ tôi sẽ giải thoát tất cả chúng sanh. So this is his promise that he will write this text. Cho nên đây là lời hứa của Ngài Từ Thiên và sẽ viết ra bộ luận này. He made this promise in the beginning and he finished this text.
nên ngài hứa từ cái lúc đầu, đoạn đầu là ngài sẽ hoàn thành cái As bộ luận này, as an example for us. là một trong ví dụ cho mình. Next stanza says, "Munchi majum pa yin dirjumi, dirjur kepa an thala yumi, tezi shimdun sampa an thala mi rangi la gum dirjit song." Câu kế là luận này nghĩa chẳng ý, bằng điệu cũng không hay, chẳng dám vì lời tha, viết ra chỉ nhắc nhở và thấm nhuần tâm mình. This is amazing. Again, humility. Nó rất là tuyệt vời cái khiêm cung, sự khiêm cung của ngài. Humbleness. This is a great master. Đây là một vị đạo sư lỗi lạc. He was the best. At that time in Nalanda, there were 500 great emperors. Vào thời điểm đó ở Nalanda có 500 vị trụ trì, thì ngài là một trong những vị And Shantideva, he was one of the best. ngài Tịch Thiên là một trong những vị giỏi nhất. But he doesn't look down on anybody. Nhưng mà ngài không có coi thường mọi người. There is no pride, arrogance in him. Ngài không có tự cao và không có ngã mạn. This text, you know, this text, sometimes even the sort of non-Buddhists like Hindus use for poetry training and dancing because it is so beautiful. Bộ luận này nhiều lúc người Bà La Môn họ cũng dùng để mà rèn luyện thơ và nhảy múa, tại vì cái làn điệu rất là hay. You know, because it's very poetic. But he says here, first of all, he says, "I have nothing to say that you have not, that is not said before by the Buddha or some other masters." Thì ngài cũng nói ngay từ đầu là ngài không có gì để nói. Munchimaju, the first line. Yes. Then, and anyway, I am not a good writer, he says. Ngài nói ngài không phải là một người viết giỏi, I am not skilled at writing. không có khiếu viết. This is the reason why I don't think that my text will help many people. It's not good. Đó là lý do tại sao ngài không có nghĩ tới là sách của ngài sẽ giúp được rất nhiều người. So I am writing this so that whatever I have studied from my masters, from Manjushri, I will not forget them. So I am writing this. Ngài viết ra tại những lời dạy của từ bổn sư của ngài là ngài Văn Thù, chỉ để mình đừng có quên. That's an amazing display of humility. Đó là một cách rất là khiêm cung. Also, an example for future Dhamma practitioners, Dhamma teachers. Cũng là ví dụ cho những vị hành giả tương lai hoặc là những vị thầy, bậc thầy tương lai To follow. để theo. That pride and arrogance is not the way to go. Tự hào và ngã mạn không phải là cách để mà mình thực hành. 개화공질 타겟 대비슈 디다게 장례식 펜줄라 다다 까바니가 신지를 잡고는 뒤늦었어. The third one he says, yeah, you read. Nhờ sự nhắc nhở này mà tín tâm tăng trưởng, ai cùng một tin tưởng cũng được lợi ích nhiều. Đoạn thứ ba này nói là Then if someone asks, okay, so you say you have nothing new to say, you are not a good writer, you understand? So then why are you talking in front of people now? If someone asks him, Shantideva, nếu mà có ai hỏi ngài á là
ông nói ông không có giỏi viết văn và cũng không có gì mới để nói, vậy thì ông viết ra để làm gì? Because he taught this text in front of the gathering of 10,000 monks. Tại vì ngài đang giảng dạy sách này, giảng dạy trước 10.000 tăng chúng. So he says, the reason why I'm saying it's sort of reciting my text here in public is because for a long time I have tried to practice the path of Bodhisattva. Ngài Translate that. For a long time I tried to practice the path of Bodhisattva. trong một khoảng thời gian rất là dài, ngài tập thực hành hạnh Bồ Tát. But it's still very small, he says. My merit till now is very small. Nhưng mà phước báo của ngài cũng rất là ít. So he says he is hoping that when he speak about Bodhisattva, path of Bodhisattva in front of many people, his merit will grow. Cho nên khi mà ngài mong là khi mà ngài nói về hạnh Bồ Tát trước tất cả mọi người thì phước báo của ngài được tăng trưởng. And if there is some people in his crowd who also think like him, maybe it will benefit them. Nếu mà trong 10.000 tăng chúng đó có những ai có lối suy nghĩ giống ngài thì sẽ lợi ích cho họ. So that was from his side as an author, being humble. Thì đây là cái khía cạnh của ngài khi mà là một tác giả, ngài khiêm cung để viết. That's a beautiful thing, humility. Being humble, it's a wonderful thing. Đây là rất là đẹp. Cái sự khiêm cung của ngài nó rất là đẹp đẽ. When you look into the society, our society, there's so many types of nhìn vào people. trong cái xã hội của mình có rất là nhiều người. But the ones who really benefit others are usually very humble. Thường những ai mà làm lợi lạc cho người khác họ rất là khiêm cung. Humble people may be very quiet, but thường những người khiêm cung họ thường im lặng. It's such a joy to be near them. Nó là một sự rất là vui vẻ khi mà mình gần những người đó. Humbleness that comes from knowledge, wisdom, not humbleness that comes from ignorance. Sự khiêm cung nó đến từ trí tuệ, chứ không phải là khiêm cung nó đến từ sự ngu si. Especially here, as a Buddhist practitioner, when you understand, we are all the only thing you can be sure is of your mind, and that too, it's not in your control. Đặc biệt ở đây là mình là những người hành giả Phật giáo, thì một cái mà mình có thể chắc chắn được đó là những cái gì trong tâm mình, còn những cái khác mình không có. That's very sad. Nó rất là buồn. There's a noise, immediately mind run, There's a smell, our mind immediately, there's no control. Có âm thanh thì lạc tâm nó chạy, nó phóng ra. Rồi có mùi vị thì tâm nó cũng chạy theo. Then, you understand, you can actually be humble by knowing this. Mình có thể khiêm cung khi mà mình hiểu nó. Anyway, so then the fourth stanza he says, Tajurdane Nyabarshinduka, Kivutundu Tabarjubala Kadidilla Pemamadu Chidi Yamdajolo Kalajurus. Câu thứ tư ngài nói là hạnh phúc hay gặp duyên
sinh ra thân con người, nay không nhân cơ hội để tu hành giải thoát, sau này tìm đâu ra. One of my teacher, he passed away. He recites this whole 1,000 stanzas once every day. Một trong những vị thầy của tôi, ngài đã tịch rồi. Thường ngày mỗi ngày á, ngài tụng nguyên 1.000 câu này mỗi ngày. He's the one who I said when he was 40, I think 39 or 40, the communists came and destroyed all the temple, and they put him in jail because he was practicing Dharma. He cannot practice Dharma. So they put him in jail for 21 years. Ngài là những người mà tôi nói khi mà cộng sản sang nó cấm không có được hành pháp, ngài bị bỏ vào tù 21 năm. For 21 years, he never got angry once. 21 năm ngài không hề giận dữ một lần. That's amazing. Đó điều rất đặc biệt. It's superhuman ability. Đó là hoài superhuman. Đó là siêu nhân. It's not ordinary. Không phải người bình thường. And I really believe that it's because of his practice of these type of texts. Tôi tin tưởng đó là lý do bởi ngài thực hành pháp trong bộ luận này. You read this stanza in Vietnamese already. Yeah. So- The fourth one. Yeah. Yeah. Daljot Din Nyabarshundoga, he says this precious human body is extremely hard to get. Ngài nói thân con người quý báu này rất là khó để có. Precious human body is a human body that functions well. Thân người quý giá là thân có thể hoạt động bình thường. And a body that is in the Dharma or that can meet the Dharma. Và cái thân đó có thể gặp được chánh pháp. That you meet the Dharma, you have devotion to the Dharma. Such a human life is called precious human body. Mình gặp được pháp và mình thờ phụng pháp. Đó là thân người quý giá. You know, so you may be thinking, oh well, in this world there is overpopulation, so human life is not difficult, it's very easy. But when we say precious human body, it doesn't mean all. Mình có thể nhiều lúc mình nghĩ là thế giới này có rất là nhiều dân số, mình nghĩ đó là thân người quý giá, nhưng mà thật sự không phải. Thân người quý giá là khi thân mình gặp pháp. So he says it's extremely difficult to get. Why? Because the causes of precious human body is very difficult. Cho nên ngài nói thân người quý giá rất là khó, tại vì cái nhân mà để được nó rất là khó. So Buddha said the cause of getting a precious human body is abandoning 10 non-virtuous deeds, for example. Để được thân người quý giá, Đức Phật nói là mình phải từ bỏ 10 điều ác. That's very difficult. Nó rất là khó. Maybe you can live without killing other people. Mình có thể sống I'm not sure, maybe. mà không có giết người khác. But then stealing is very. Nhưng mà You download. Oh, download you know. But okay, maybe killing, stealing, lying is something you can do. chắc có thể mình có thể làm được là sát sanh, trộm cắp, nói Sexual xạo, misconduct also you don't do. tà dâm, có thể mình không làm. The speech one is even more difficult. Nhưng mà cái mà nói ra rất là khó. But those Jun Samat Chitsum Machel, right?
saying harsh words, nói lời ác, mindless gossiping, nhiều chuyện, you know. Very difficult. nó rất là khó. What are we going to do if we don't gossip? Mình sẽ làm gì nếu mà không có nhiều chuyện? It's you understand? This is how we think. Đó là thường mình nói suy nghĩ của mình như vậy. Okay, even if you manage to do those, Nếu mà mình có thể khả năng mình có thể làm được những điều đó, you don't lie, you Mình không có don't nói say láo. harsh words, all that. mình không nói lời ác. Really difficult is the non-virtue of mind. Nhưng mà cái khó thật sự nhất đó là những cái bất thiện trong tâm. Covetousness, like you look at someone else's wealth and you want to have that. You feel like, oh, I wish you covet. Mình thường có tâm mong cầu của người khác á, giống như mình thấy ai có tài sản rồi mình cũng ước mình có như vậy đó. Mình sẽ so. Very difficult. Rất là khó. You know, whether it is a object like a house or a car or a job or whether it's like, giống như là you know, husband or a wife or a xe, boyfriend, girlfriend. và vợ Look at chồng. what other person have always looks better. Cái mà người ta có lúc nào mình cũng thấy tốt hơn của mình. You understand? And then listen, wanting to harm somebody. Và muốn hại một ai đó Oh, this is so difficult to let go. rất là khó để mà từ bỏ đó. Many times you feel like you have the right to become angry. Có rất là nhiều lúc mình thấy là mình có quyền để mà giận dữ. You know, you feel very righteous. Of course, this person is doing bad, so I should be, you know. Mình thấy là những người đó làm việc xấu thì mình có quyền. And then the wrong view, that's very difficult. Cái tà kiến cái So these are the 10 non-virtuous actions that we should avoid đây là if we want to have a precious human body in next life. 10 điều ác mà mình phải tránh nếu mà mình muốn cái thân người quý giá ở đời kế. So the master says, look at yourself, look at your friends and family, look around and see who is going to get precious human body in next life. Cho nên các vị đạo sư thường nói á, mình nhìn xung quanh để mình coi bạn mình, người nhà mình, ai là người có khả năng đạt được thân người quý giá đời sau. Then the cause is difficult, you know. Cái nhân rất là khó. So he says, precious human body is extremely difficult to achieve. And once you have achieved, you can actually accomplish a lot for the benefit of yourself and others. Cho nên nói thân người quý giá rất là khó để có. Nhưng mà nếu mà mình có được thân người quý giá thì mình có thể làm được lợi lạc cho bản thân và nhiều người xung quanh. But if at this moment you do not actually persevere to do something good, Nhưng nếu mà trong lúc này mà mình không có làm những việc tốt, when will you ever get it again? It's difficult to say. thì đến khi nào mình mới có được cái thân người này lại? And he gives reason why in the next stanza. Thì là cái câu kế ngài đưa ra cái lý do tại sao. It's going to be like this if you want to study it thoroughly and slowly. You sure you want to do this? Nó sẽ chắc chắn như vậy nếu mà mọi người muốn học chi tiết. It's okay. We like to do. Maybe later after this we can talk and see
thầy nói là lát nữa đó, thì mình có thể nói chuyện coi mọi người muốn gì. Whether you want this type of very thorough Ờ, reading, or Yeah. you want me to sort of tell you the sort of main practices, the main point, and move on. Một là mình đi từng bước giảng dạy như thế này, hay là thầy cô động lại rồi thầy đưa cho từng điểm lên để mọi người tu tập. So, and the reason why it is so difficult is again the next stanza number 5. Lý do tại sao nó thân người khó được ở trong cái câu kế, Because he says, jidar tsema munatirun logi ki ramnata bata teji sangetu jalana jidin sonam lo thanga jong. Because tại vì như đêm mây dày đặc được làm chớp chiếu soi, nhờ thần lực chư Phật tâm lành thoảng khởi lên. Tại vì jidar tsema munatirun, because he says, for example, just as in a night time ví dụ trong một đêm where there's no sun, không có mặt trời, completely dark without any moon, hoàn toàn tối đen không có mặt trăng, and completely cloudy, và meaning there's no stars, you cannot see stars. mây phủ dày đặc không có ánh sao, So it's pitch black. nó hoàn toàn đen tối. In all directions you look, you see nothing. Tất cả phương hướng mình nhìn đều thấy, không có thấy được cái gì hết. In that moment, Trong cái khoảnh khắc đó, there is a lightning, có một làn chớp, and for a flash second, you see it very clear. trong một khoảnh khắc đó mình thấy rất rõ cái làn chớp đó. But as soon as that lightning is gone, goes back to darkness again. Khi mà nó chớp một cái rồi xong nó biến mất, trở lại tối đen. He says, this is exactly how the mind of beings are. Đây là ngài nói đây là exactly là This is how the minds of beings are. đây là Exactly. chính xác là cái tâm của chúng sanh nó như thế nào. Yeah. Completely busy with my life, Hoàn my toàn work. bận rộn với lại cuộc sống của tôi. What is in front of? We only see what is in front of us. Mình chỉ thấy được những gì ở trước mặt mình thôi. Food, clothes, living, Thức ăn, quần áo, cuộc sống, running, all that, chạy, whatever that's in front of us, and that's a darkness. chỉ những gì phía trước mặt mình thì đó là bóng tối. Because being alive is very expensive. Tại vì để mà sống á, nó rất là đắt đỏ. Expensive. Oh, you have to drink water. You have to drink hot boiled water. How many beings you killed? You have to drink something. Milk is for other animals. Uống nước nóng thì bao nhiêu chúng sanh mình giết. Hoặc là sữa là cho những chúng sanh khác. Everything these clothes to destroy the planet. All this. Tất cả mọi thứ giống như quần áo mình đều phá hủy thế giới này. It's really darkness. Nó là một bóng tối. Our existence, for us to exist, many things has to be destroyed. Để mà mình tồn tại thì có rất là nhiều thứ bị tiêu diệt. So that's a real darkness. And in this type of mind, he says sometimes because of the blessing of the Buddha, because of the karma of the being, they get the idea. They get a clear idea of, we need to help each other. I want to help this person. I want to do something good. I want to become Buddha. I want to meditate. All that is for the right reason. Trong cái bóng tối đó thì nhờ cái phước báo của mình, nhờ thần lực của Đức Phật, khoảng khắc đó mình khởi lên
tâm mình muốn giúp đỡ người khác. Like a lightning, Giống như tia chớp, clear rõ ràng but short. nhưng mà ngắn ngủi. You think, oh yeah, I should practice. And Mình then nghĩ là you go back to our phone. Mình Whatever nghĩ we là are bây giờ doing cái pháp our bây business. giờ mình quay lại mình trở lại cái trong điện thoại, So it's like a lightning. giống như là ánh chớp. So he says, because of that, negative karma is like the darkness. Bất thiện nghiệp nó giống như một bóng tối. Wait, let's read the next stanza. Thế thì kêu anh nhắm chút nhìn là tập bát tổ chức nên sẽ bật tên giúp chúng sẽ mới ghi danh cái gì number 2. He says, Đức hạnh rất yếu mềm trước sức mạnh điều ác, chỉ có bồ đề tâm, có tâm bồ đề mới cưỡng lại đứng vững. yes. Thế thì kêu anh nhắm chút nhìn là tập. Because of that reason, our merit, the virtue merit of sentient being is very small. Bởi lý do đó mà phước báo của chúng sanh nó rất là mỏng. While our negativity, sort of negative karma, you understand, is much bigger, stronger. Tại sao? Tại vì cái nghiệp bất thiện của mình nó rất là bự, rất là mạnh. That is the reason why it is very difficult for us to be born again as a precious human body. Đó là lý do tại sao mà mình rất là khó để được sinh trở lại làm thân người quý giá. You cannot cheat karma and death. Mình không có thể nào mà lừa dối nghiệp lực và cái sự chết được. You cannot pay them. Mình không có thể trả Hối lộ. hối lộ. Yeah, you cannot scare them. Mình không thể nào scare, dọa ham dọa. When you boil a water Khi mà mình bắt nước sôi, and you put an egg, mình bỏ trứng vào, and then you put 1,000,000 euro near the water, rồi mình để 1 triệu euro kế bên and a gun, và cây súng. I don't know, and you tell the water, if you don't boil the egg, I give you 1,000,000 euro. If you boil the egg, I will kill you, shoot at you. You cannot do that. When the water boils, mình không thể egg inside, egg is cooked. mình không có thể nói với là cái nồi rồi là nếu mà mày không có soi á thì tao cho mày 1 triệu, còn mày soi tao bắn mày. Tại vì nó không thể xảy ra, tại vì khi nước sôi mình soi thì cái trứng nó chín. It's a cause and condition. Đó là nhân và quả. So he says, this is the reason why. Okay, now, what is our condition according to him? Our condition is, most of the time we do negative karma, sometimes we do positive karma. So, now our only chance is to make sure that that small positive karma is very strong. Cái điều kiện của mình là nghiệp bất thiện của mình nó rất là lớn và cái nghiệp thiện của mình nó rất là nhỏ, cho nên khi mà mình phải chắc chắn là khi mình làm việc thiện và cái việc thiện nó rất là vững mạnh. That you have only one chance to do the right thing. Là mình chỉ có một cơ hội để làm cho đúng. Like very small. Rất là nhỏ. So he says, what can be better than the mind of, than bodhicitta to do that? Thì Ngài nói là có cái gì tốt hơn tâm Bồ Đề. Yes. So this whole first chapter is praising the bodhicitta. Nguyên chương 1 này là ca ngợi tâm Bồ Đề. Really praising, inspiring us to take the bodhicitta. Ca ngợi để cho mình truyền cảm hứng cho mình để mình nhận tâm Bồ Đề. Kalpa
tuma rabun ze bai tuma nu ji dini tembar ze dini tseme che yu tsono ji desho de la ni to ba shes. Trải bao kiếp tư duy thoát cái tâm Bồ đề, công đức vô lượng, cứu vô số chúng sanh thoát ra ngoài biển khổ. Yeah. So he says, Kalpa tuma rabun ze bai tuma nu ji dini tembar. For many aeons, the Buddha have, before he became Buddha, he's been looking everywhere. What is going to help beings? Trước khi Đức Phật thành Phật đó, thì trải qua rất là nhiều kiếp, Đức Phật tìm kiếm cái gì để mà có thể giúp được chúng sanh. What will liberate sentient beings? Cái gì có thể cứu thoát khổ chúng sanh. And he only saw that only bodhicitta can liberate sentient beings. Và Đức Phật chỉ thấy được là chỉ có tâm Bồ đề mới cứu khổ chúng sanh. Not only that, with bodhicitta, easily you can bring joy and benefit to a large number of people. Không những chỉ vậy mà Bồ đề tâm có thể đem tới niềm vui và hạnh phúc đến rất nhiều chúng sanh. Have any questions? Mọi người có câu hỏi gì? You know, Luan asked me, people asking how to practice it. I want to also know anyway. How to practice is very simple. Làm sao để thực hành? Thì thực hành nó rất là đơn giản. You meditate on this. Mình thiền quán về đó. You read this. Mình đọc bộ luận này. Not like a prayer when you go to temple, like how you read Heart Sutra without thinking, you know. Nó không phải giống như là kinh Bát Nhã mà mình tụng mà không cần phải suy nghĩ. You read slowly, Mình đọc chậm and you think about it. và mình suy nghĩ. Then you will see your behavior slowly changing. Và mình sẽ thấy được cái thói quen của mình từ từ nó thay đổi. Next time you get angry or you do, even though you cannot stop yourself, but still you will know this is very bad, and you will remember these lines. Nếu mà lần sau á, mà mình bị giận dữ mà mình cũng không kiềm chế được cái giận dữ đó, thì ít nhất mình cũng nhớ tới những cái câu trong này, bài kệ trong này. That's a real transformation then. Đó là cái sự chuyển hóa thật sự. You know. Can you tell me when is the break? 4:30 or 4? Quen được đấy. Chị Sương coi thử trên đó mấy giờ? Mấy giờ nghỉ? I have to follow the 4 rules. giờ rưỡi hả? 4 giờ 8 đây á. Dạ. 4 giờ mấy? Trên đó mấy giờ? 15 đến 16 giờ. 15 đến 16 giờ. 4 o'clock? Phải không? 7 giờ luôn mà. Okay. 7 giờ. 7 giờ luôn. And until when is that? 30 minutes break? We have cake. Okay. 30 minutes break. Trà đàm. We'll kick, yeah. Cái đàm giờ không? I don't want to bore the young minds. Maybe we can ask question in between. Yeah, we talk. Yeah. Ngày đó mình có thể nói chuyện như là 30 phút. Đặt câu hỏi. And yeah, we talk. I was going to ask, when you started practicing Buddhism, how did you integrate it in your life from the beginning? From the Sorry, this one later. Simi hỏi là khi mà mình thực hành tu tập á, thì nó ảnh hưởng gì đến, nó ảnh hưởng như thế nào đến cuộc sống của mình? It takes a lot of time. It takes time. But first thing is, you cannot really practice Buddhism as long as
you do not see that you need it. Mất rất là nhiều thời gian, nhưng mà điều đầu tiên là mình không thể nào tu tập được nếu mà mình không thấy là mình cần Phật pháp. Meaning, if you are very happy with yourself, Nghĩa là nếu mà mình rất là hạnh phúc với bản thân mình, then even if you're very happy with your mind, oh, I'm such a nice person, everything is fine, then you don't see any problem. nếu mà mình hạnh phúc, mình happy, mình hạnh phúc với tâm mình thì mình sẽ không thấy được vấn đề. Buddhism, it's a medicine. Này nước lã. It's a medicine, it's a solution. Phật pháp là vị thuốc. So you start by, for example, you start by looking at your own mind. Mình bắt đầu bằng cách là mình nhìn nhận vào tâm mình. In the morning, some of you have heard Vào lúc sáng mình nói nhiều đi. when I said, if you look at yourself, you will get tired of your mind. Nếu mà mình nhìn vào bản thân mình á, thì mình sẽ bắt đầu thấy chán nản tâm mình. It never stops. Nó không bao giờ ngừng. Always you think, and you think about this and this, everywhere it's running. Lúc nào mình cũng suy nghĩ tất cả mọi thứ, lúc nào cũng chạy. You know, people cannot sleep. Some of my friends, they take medicine because they do business. All the thoughts, all the time coming in their head. Oh, maybe it's not going to work. So they take medicine. Có nhiều người họ ngủ không được, giống như bạn đó thì là những thương gia, họ phải dùng thuốc để họ ngủ, tại vì họ luôn luôn có suy nghĩ. And mind goes everywhere without our control, and it is very weak. Khi mà tâm phóng mà mình không có thể điều khiển được á, thì nó rất là yếu. Anything can harm it. Anything can hurt. Cái gì nó cũng có thể làm tổn thương á. You don't know. Sometimes the weather makes you depressed the whole day. Thời tiết nó làm mình chán nản. Sometimes maybe you see somebody in the traffic and the person look at you like this, and you get angry the whole day. You know your day is ruined. Nhiều lúc trong đoạn đường á, mình gặp người ta nhìn mình với cái thái độ đó, thì mình giận dữ, và nguyên ngày của mình đã bị phá hủy. You don't need a profound reason. Mind doesn't need a profound reason to suffer, because it's just a machine that makes suffering by itself. Tâm nó không cần phải có một cái lý do sâu rộng để nó khổ, nó là một cái máy tự động khổ. The things that you think is very small, for example. Cái mà mình suy nghĩ nó rất là nhỏ. Let's say you are a king or a queen, Ví dụ như mình là vua hoặc là hoàng hậu. and you look at your sort of servants like, oh, this. Ngó người hầu rồi. And you see your servants cooking in the kitchen, Thì mình thấy người hầu đang nấu trong nhà bếp. and it looks very small. You never think about it. Nó ngó thấy rất là nhỏ mà mình không bao giờ nghĩ tới. But yesterday we were talking about kitchen, right? So Yeah. we used that example. But if somebody comes and defeat the king, and now the king has to work in the kitchen, Mình thấy cái nhà bếp nó nhỏ, nhưng mà ví dụ như có ai đó đến hạ gục đức vua, và đức vua bây giờ phải làm việc trong nhà bếp. after some weeks and months, the king will start fighting with other kitchen member. This soap is better. No,
We put our wash dish here, not here. You understand? sau vài tuần vài tháng làm việc trong nhà bếp thì bắt đầu đức vua sẽ chiến tranh với là những người trong nhà bếp. No, it's very Muối này important. tốt hơn kia tốt hơn. No, it's very important. Bây giờ á, thì cái nhà bếp nó trở nên lớn, quan trọng. All done by the mind. Tất cả đó đều xảy ra bởi do tâm. When you look like this, then you really feel like you need that dharma. You need to put that Nếu mà aside. mình nhìn thấy được như vậy thì mình sẽ thấy được là mình cần Phật pháp. Especially when our mind is looking for confirmation from others all the time. Đặc biệt là khi mà tâm mình lúc nào cũng đòi hỏi cái sự khen ngợi từ người khác. That's a very big suffering. Đó là một cái khổ lớn. So many problems in our society because we think, what will other people say? Có rất là nhiều sự việc xảy ra trong xã hội mình tại vì mình cứ nghĩ là người khác nói gì về mình. Unnecessary. Nó không có quan trọng. So when you know your mind well enough, then you know how to practice automatically. Khi mà mình hiểu được tâm mình thì tự nhiên mình sẽ biết cách tu tập. Or else practice will become like a very materialistic. Nếu không á, thì cái tu tập nó trở thành rất là thế gian. Like you go to a market, you buy something and you take home. Thí dụ giống như là mình đi tới chợ mình mua cái gì đó rồi mình đi về. Dharma also will become like this. Thì Phật pháp sẽ trở thành như vậy. You try to read more and more books. Mình sẽ đọc nhiều sách hơn. You buy more statue. Mình mua thêm nhiều tượng Phật. You meet more teachers. Mình sẽ gặp được nhiều thầy giảng pháp. It's just like anything else in our life. Thì nó trở nên những cái giống như những việc khác trong cuộc sống mình. Like we buy a lot of shoes and pants and jackets. Some people buy 7 shoes. Giống như là mình mua rất là nhiều giày, nhiều quần áo. Có những người mua tới 7 đôi giày. You know. Where is the what? You said tea or something? Yeah, Oh yeah. Oh. Please. Chị Sương ơi, ở dưới đó có cái bánh ở trong tủ lạnh đó, chị cắt cho thầy rồi cho mọi người có ai ăn bánh. ngọt này. And any other questions? I will make my answer short now. Because Này sẽ làm câu trả lời Thì bây giờ mọi người it's hỏi. because of my habit to talk with the Westerners. cái thói quen của thầy nói chuyện với người Tây phương nó vậy. They like long answer. Câu trả lời dài. Bây giờ câu hỏi thì anh chỉ dịch tóm gọn lại thôi để cho thầy trả lời cho mọi người cho dài á, khỏi cần dịch từng câu. Em dịch đi. Anh tóm cũng được. Chị Nga hồi nãy em muốn hỏi câu gì? Hỏi là muốn biết là được cúng theo rồi theo lúc là cúng được cúng không nên ăn. Cái đó không phải theo em. Thì đó lúc làm như vậy nhưng từ đâu ra thì ý là nếu mà được cúng mình có nên ăn không, hỏi vậy thì cũng được. Yeah, because what happened is Cũng ai cũng được chứ, cũng Phật Đúng không, rồi, cũng đúng Phật rồi. Phật. Đâu cũng Phật. because the two of us practicing, we're not eating what offer to Buddha. Because we practice that, as you say, where's it come from? But normally we take lessons. Indians do that. Ấn Độ họ làm như vậy. They don't. It's just a way of thinking.
nó chỉ là cái cách suy nghĩ thôi. Because sometimes I know some people, you know, who like to have delicious food. Thầy có biết nhiều người họ thích ăn đồ ngon. I know someone who likes to eat chicken. So they make offering of chicken to Buddha. Buddha is a statue. Buddha is not going to, oh thank you, he's not going to eat. So he's going to eat later. Có người họ thích ăn gà cho nên họ cúng Đức Phật ăn gà, nhưng mà Đức Phật chỉ là cái tượng thôi không? Cho nên họ nghĩ là họ cúng mà trong đó không ăn. This is very, you have to look into your mind. Cho nên mình phải coi tâm theo tâm mình. So maybe it's better practice if you offer, and once you offer, it's not mine. Like if I give this to you, then I cannot say give me back. So it's gone. Cho nên nó là cái pháp thực hành tốt hơn, nó là khi mà mình cúng rồi nó không còn thuộc của mình nữa. But of course, sometimes when you go to see temples, then the monks take something and give you as blessing. I think that's okay. Nhưng mà nhiều lúc mình đi chùa rồi quý thầy cho mình những cái vật phẩm cúng Phật rồi đó, thì nó là cái sự ban phước đó, thì nó không sao. You know, but you buy nice things, you put up for okay 1 day, 2 day, 3 day. Now it's mine. Cho nên nếu mà mình mua những vật phẩm cúng Phật ở nhà á, mà mình mua cái loại ngon tốt á, mình bỏ lên 1 ngày 2 ngày rồi xong rồi mình lấy xuống, bây giờ là của mình rồi. But it's better than not offering at all. Nhưng mà nó vẫn tốt hơn là không có cúng cái gì. So keep doing that if you want. Thì nếu mà muốn như vậy thì cứ At least you offer something. ít nhất mình có thể cúng được cái gì đó. Nhưng mà nếu như mà Luân nói như vậy á, thì khi cúng xong á là khi mình đặt cái gì mình ăn thì đó là khởi lòng tham. Nhưng mà nếu mình cúng xong rồi mình đem cho người khác ăn mà người khác cũng sợ như vậy, hay là giống như đưa cho Luân không ăn nữa, thì như vậy là cái đó sẽ bị dục, có phải bị phạm tội không? Nếu người khác họ có ý nghĩ như vậy. So if we have the mindset that we offer and then we don't want to eat and then we give it to the other and the other have the same mindset as us, the same thinking, the same question, Yes. and then that person will throw away the food. Is that a sin? Throw away the food. Okay, for example, Yes. you practice the same as I practice, and then I take the offering, give it to you, and you don't eat it, you throw it away. Is that a sin for you? It depends. Nó tùy theo. What if you give me meat? I don't eat meat. Nếu mà chị đưa thịt thì thầy không ăn thịt. But Không như cái you don't have to throw. You can always give it to animals. Nhưng mà mình không cần phải dục, mình có thể cho chúng sanh ăn. Nghĩa là một cái chúng sinh khác họ cũng có một cái tâm họ nghĩ là đồ cúng họ không ăn. Yeah. Thì cứ đi truyền như vậy cuối cùng là mình đi dục, có phải là ăn tội tốt nhất No, mình she không said, đi cúng. for example, if she gives to us and we don't eat it, put it in the sun. You waste it. Yeah. Yes, that's bad. You don't waste. Mình không có tốn. Tại sao không hiểu này? Có nghĩa là mình không nên phung phí, mình không ăn thì mình không nên phung phí, đem dục á. Cho nên dù biết họ có hỏi như thế nào không, đã bắt đầu là cái đầu này là Luân á, giống như là ngài cúng xong, ngài đem một đồ ăn là bình thường ngài cho Luân ăn, thì Luân không có ăn, thì Luân nói là đồ này cúng rồi Luân không có ăn được. Đó là một cái phương tiện thôi, nhưng mà nếu thầy nói theo Luân, thầy giải thích hồi nãy là tại mình mua những cái món ngon mình muốn ăn, mình đem lên cúng thì là mình khởi lòng tham. Nhưng mà giờ mình không ăn những cái mình muốn mua tham, mình đem tới mình cho người khác mà họ cũng không được rồi đồ đó mình đi dục. Có phải nếu mà mình mua đại những cái mình không tham, nghĩa là không muốn ăn, không ăn được nhưng mà mình vẫn mua cúng, nghĩa là mình không có khởi lòng tham để mình mua những cái mình muốn ăn, hiểu không?
những cái thầy nói như là những con gà lên cúng xong rồi thầy ăn tại vì nước ăn, cho nên mình mới cúng cái Nói món thì thật đó. sự như thầy giảng là cái phần đông đúng là mình mua mình cúng, còn là những cái mình thích mình mới đem lên mình cúng thôi. Đúng vậy. Nhưng mà ý như nói hỏi để đang bổ sung cái câu hỏi của chị Nga cho dễ nhất nè, dễ hiểu nhất nè. Theo thông thường á, mình mua trái cây mình lên mình cúng Phật, cũng như mình cúng để tỏ cái lòng cung kính của mình thôi. Nhưng mà sau đó có thể tràn cây nhang hay là xong thời kinh mình đem xuống mình chia cho gia đình ăn, điều đó không nên hay là nên hay là không hay là tùy tâm, đơn giản thôi khỏi thắc mắc. Không đơn giản rồi. Dịch lại không đơn giản. Không thì đó thì mình hỏi ngắn gọn vậy thôi. Chứ tại vì mình cúng Phật là cái món vật là mình mua về là mình cung kính để mình cúng. When we buy something to offer, because we respect the Buddha, and after the finish, we bring down and share with the family. Is that a good thing or a bad thing? Like I said, Giống như nãy này nói. do that, it's good. Cứ làm tốt. You think that it is blessing of Buddha. Nếu mà mình nghĩ đó là cái sự ban phước của Phật. Thì đó mình đem lên mình cúng Phật rồi sau đó mình dùng thôi. Nó mình nên không nên chỉ hỏi cái gì thôi, hay là nói đồ cúng không nên ăn, ví dụ như vậy thôi. Nhưng mà trong Phật dạy thì vấn đề Phật đâu có muốn mình cúng cái gì đâu, đó đương nhiên rồi. There's the true level of practice here. Tại vì đây nó có tới 2 bước tu tập rồi. You take it as a blessing, I think it's fine. Mình nhận vật phẩm cúng dường của Phật á, giống như là sự ban phước á, thì nó ok. But if you are attached to the food, Nhưng mà nếu mà mình chấp vô trong mình tham đắm vô thức ăn á, you know, then you haven't really offered it. thì thật sự mình chưa có thật sự cúng dường Phật. Thì nó phải quay, nó là do cái tâm, cái dụng tâm mình, như mình nói là mình mua trái cây, đại khái là mua trái cây về để mình cúng Phật, rồi sau đó mình dùng thôi. Trước mình cúng Phật, sau đó mình dùng, chứ mình không có nghĩ tới là vì cái miếng ăn của mình ham ăn hay là cái gì, không phải. Như là cái không bỏ đấy giờ mình không ăn, mình đem đi bỏ thì nó phí quá, ví dụ như. Nhưng mà theo dõi cái tâm nó khó lắm á. Thì đồng ý là đương nhiên là cái tâm nó khó, thì đương nhiên bởi vậy quan trọng nhất là tu tập rồi. Nãy giờ như thầy giảng bồ đề tâm độ này kia đó, là tất cả hoàn toàn đều là cái dụng tâm của mình thôi. Dạ, có cái tâm chính hay tâm tà cũng là chút xíu cái tích tắc đó thôi, là nó sẽ xảy ra liền thôi. Đó là vậy. Ví dụ cũng thật sự như ngoài Bắc cũng có nhiều người mua gà mua cá mua vịt tới người ta cúng chùa một cột đó rồi sau đó người ta hưởng, thì thầy nói cũng đúng, không có sai, đúng không? Thì đó là dụng tâm thôi. He says right, he says from the mind. Because in Vietnam also there's a temple in the North region, people buy fish and chicken go to the. We have a symbolic temple in Vietnam with one pole temple. It's like this, like open, and people bring fish and chicken to offer. And then they eat. They have to take out. That's normal for the North region. Nhưng mà đó là cái lòng tín ngưỡng của người ta, thấy không? Đó, nhưng mà một cái dụng tâm nó khác nhau. Say that because they believe that the mind is Get your cake. okay. You don't like cheesecake? I like, but so you need to try it more important. 시베 동날 자자 슌데 지 심지메데 셀버데 버데 데만 자자 쪼버데 비게 창주 심이 따로 따로 자. Muốn thoát khổ của đời trừ
sai ương muôn loài, muốn hưởng chân hạnh phúc, chớ rời tâm mùi này. So now he's showing the importance of bodhicitta. Bây giờ Ngài nêu lên sự quan trọng của Bồ Đề Tâm. He says, those who wishes to defeat hundreds of different suffering of samsara, Những ai mà muốn chiến thắng trăm ngàn thống khổ của sinh tử luân hồi, you know, your own suffering. khổ của mình, Not only that, those who also wants to remove the suffering of all other sentient beings too. không chỉ vậy mà những ai muốn diệt trừ hết khổ cho tất cả chúng sanh, Remove the suffering of beings and enjoy the happiness of liberation. diệt trừ hết khổ của chúng sanh và hưởng cái hạnh phúc, niềm hạnh phúc của sự giải thoát. Such a person should never let go of bodhicitta. Thì người đó không bao giờ từ bỏ Bồ Đề Tâm. Yes, because bodhicitta, first thing it does is it destroys your own selfishness. Bồ Đề Tâm, cái việc đầu tiên là nó tiêu hủy cái tâm ích kỷ của mình. When you don't have any selfishness, when you don't have any arrogance, Khi mà mình không có tâm ích kỷ và mình không có then you have no hope and fear. thì mình không có hy vọng và sợ hãi. Understand? In a way, you are more free. Một cái cách khác là mình được tự do, Then you can actually help others. và mình có thể giúp người khác. Because right now, we have a lot of hope and fear and a lot of ideas for myself. Then even when I try to help others, it's not 100%. Thì bây giờ mình có rất là nhiều tư tưởng mà mình muốn giúp, mình có rất là nhiều tư tưởng cho bản thân mình, mình có rất là nhiều sự mong ước về sợ hãi, và khi mình giúp người khác thì nó không có 100% lợi lạc. There's always a limit Lúc nào cũng có sự giới hạn, because you're worried about your survival. tại vì mình lúc nào cũng nghĩ tới cái sự tồn tại của mình. But again, Bodhisattva path doesn't mean that you destroy yourself too. Và nó cũng không có đồng nghĩa là mình phải trên con đường Bồ Tát Hạnh mình phải hủy hoại bản thân mình. Helping others will never destroy you. Giúp đỡ người khác thì không bao giờ hại mình. But we think like that. Nhưng mà thường mình nghĩ như vậy. You know, so when you practice bodhicitta, that goes down, that fear goes down. Cho nên khi mà mình thực hành tâm Bồ Đề á, thì cái sự sợ hãi tâm đó nó tiêu, Then you can actually help others. rồi mình có thể giúp đỡ người khác. Bodhisattva can sit, look at a wall, Bồ Tát có thể ngồi nhìn bức tường, completely joyful. hoàn toàn hoan hỷ. All the usual thoughts and all the troubles and traumas not there. Tất cả cái lối suy nghĩ bình thường nó không có ở đó. Bodhisattva can actually look at the green leaves. Bồ Tát có thể ngó cái lá xanh, Actually marvel it. Enjoy its beauty. Ngài hưởng thụ cái sự đẹp đẽ của cái lá. When your selfishness goes down, your unawareness of other suffering goes up. Khi mà cái tâm ích kỷ mình nó xuống á, thì cái sự tâm tỉnh thức của mình, cái tâm giác của mình á, về cái sự khổ của chúng sanh á, mọi người xung quanh nó sẽ tự nhiên nó tăng lên.
it goes up. And you can actually help them because now you Là really mình- understand. Và mình có thể giúp họ, tại vì lúc bây giờ mình thật sự hiểu được. I meet many people Thầy gặp rất là nhiều người and they tell me they're depressed. và họ nói là họ chán nản. Some people have reason why they're depressed. Có vài người họ có lý do tại sao họ chán, Some people have no reason. có vài người họ không có lý do tại sao họ chán. I asked them why you depressed. Thầy hỏi I don't know. tại sao anh chán, thì họ trả lời là họ không biết. I have a good job. Họ có một công việc làm tốt, I have a family. I don't know why What? I'm depressed. có gia đình, mà họ không biết tại sao họ chán. You know. I think there is a lack of understanding for others. Thì thầy nghĩ đó là do cái sự thiếu nghĩ ngợi về người khác. If you spend your whole life and energy thinking only about me and my family, you know, Nếu mà mình dùng tất cả năng lực của cả đời mình để nghĩ tới mình và gia đình mình, then after a while, your children grow up, they don't need you, they go by themselves. sau một thời gian con cái nó lớn lên, nó không cần mình nữa, nó có thể tồn tại từ nó. You retire from your job because you're not getting old. Rồi mình trở nên già nên mình về hưu, There's not much to do. và nó không có còn nhiều cái gì để làm nữa. Nobody listens to you now. Bây giờ không ai lắng nghe mình nữa, You're not the boss anymore. mình không còn là chủ nữa. Understand? I meet many people like this. Thầy gặp rất là nhiều người như vậy. Sometimes I just say, this one woman I met in Greece, she said, oh, I'm depressed. Thầy có gặp một cô ở bên Hy Lạp, cô rất là chán. So she said, what do I do? Cô hỏi cô nên làm gì. So I asked her, is it very painful? Thầy hỏi nó rất là đau đớn hả? She said it's a horrible situation where she thinks she has no reason to live. Nó rất là tồi tệ là khi cô nghĩ là cô không có một lý do để sống. So I said, maybe you go to the market tomorrow and you sit there in the market. Cho nên thầy nói là có thể ngày mai cô đi đến siêu thị, rồi cô ngồi ở đó. You look at people, Và cô nhìn mọi người, especially you look at children, đặc biệt là con nít, and you hope, you pray, và hy vọng cầu nguyện, may this child never get into this situation like me. cầu nguyện những đứa nít đó không bao giờ lâm vào hoàn cảnh như cô. You see one children, may this never get into a situation. You see two, may they also never become. Gặp một đứa thì mình nói một đứa, nguyện một đứa, hai đứa thì nguyện một đứa, nguyện nó không có phải lâm vào hoàn cảnh như mình. She said it helped Thì cô nói là nó giúp. because I think she was too concentrated on her life. Thầy nghĩ là cô quá tập trung vào cuộc sống của cô. Mind has more capacity. Tâm nó có khả năng hơn. She can actually think about others. Cô có thể nghĩ tới người khác. So this is what it says. If you want to reduce your selfishness and your own suffering, if you want to help others, if you want to enjoy the joy of liberation, then you do not let go of bodhicitta. Cho nên Ngài nói là nếu mà mình muốn giúp người khác, mình muốn tận hưởng sự giải thoát, thì mình đừng có rời tâm Bồ Đề. Then the next stanza, câu kế. 잠시 샘플이구나. 이게 지금 고백 떨어다면 양탄은 대신 없이 주전 지금 하밀집에 찾아줬어. Người người trong sanh tử phát khởi tâm Bồ Đề được gọi là con Phật, xứng đáng được tôn kính. Saying, once you take bodhicitta,
khi mà mình nhận tâm giới Bồ Đề tâm, from that moment you have your whole life has changed. thì ngay phút đó cả cuộc sống mình, cái đời mình đã thay đổi. Not just your life, your existence will change. Không những là cuộc sống của mình mà cái sự hiện hữu của mình cũng thay đổi. You now become a son or a daughter of the Buddha. Bây giờ mình trở thành con trai hoặc con gái của Phật. And you will be called son or a daughter of Buddha. Và mình được gọi là con trai hay con gái của Phật. And beings of samsara will look up to you for protection. Tất cả chúng sanh ở trong cõi sinh tử luân hồi sẽ nương tựa mình để được sự bảo vệ từ mình. And celestial gods and other humans will bow down to you. Thì chư thiên hay là tất cả vị thần khác đều lễ lại mình. This is also kind of important Đây cũng là một điều rất là quan trọng. because you take bodhicitta in this life. Tại vì khi mà mình nhận giới Bồ Đề từ đời này, Let's say you practice a little bit too, và mình tu tập một ít and you die. và mình chết, So you forgot bodhicitta. rồi mình quên tâm Bồ Đề. But bodhicitta does not forget you. Nhưng mà tâm Bồ Đề thì không bao giờ quên mình. So in next life too, Cho nên ở đời kế you will meet automatically. Maybe you see insect suffering, and automatically great compassion will come from you. ở đời kế thì tự nhiên ví dụ như mình thấy con vật nó chết thì tự nhiên tâm từ bi của mình nó khởi lên. Maybe you just see a statue of Buddha, Hoặc là mình thấy hình tượng Phật and you get drawn towards it. là mình bị thu hút bởi nó. I have met such people. Thầy đã gặp những người như vậy. Some Westerners from a young age, they dream about Buddha. Những người Tây phương khi mà còn trẻ tuổi họ đã mơ thấy về Đức Phật. You know, some dream about some masters that they meet afterwards. Có những người họ mơ thấy những vị đạo sư mà sau này họ gặp được. We call that karmic link. Mình gọi đó là karmic là nghiệp, giống như là duyên á. That in your previous life you practice dharma, so dharma is now connected to you. Trong đời trước mình đã tu tập Phật pháp, cho nên có cái mối quan hệ chặt chẽ. And in the next life, even when you forget dharma, dharma appears in front of you in many ways. Cho nên đời sau mà mình có quên Phật pháp đi chăng nữa thì Phật pháp cũng biểu hiện cho mình ở nhiều cách khác nhau. Those who take bodhicitta, when they die, it is said that the great bodhisattvas will appear and guide them. Những ai nhận giới Bồ Đề á, thì khi mà họ chết á, thì có các vị đại Bồ Tát hiện ra để mà hướng dẫn họ. Those who have taken bodhicitta, Những ai nhận giới Bồ Tát, when other people just look at you and smile, thì người khác mà khi mà họ nhìn thấy mình họ cười á, you know, like they just look at you and think, that's a bodhisattva. họ nghĩ đó là Bồ Tát. It is said you will gain that person will gain immense merit. Thì cái người mà nhìn mình nghĩ đến Bồ Tát á, họ được rất là nhiều phước báo. You know, not because you suddenly become a great practitioner, Không phải là tự nhiên mình, không phải là do mình trở thành một hành giả lỗi lạc,
But because you took the Bodhisattva vow and you have the vow, mà tại vì mình nhận giới Bồ Tát và mình có giới Bồ Tát and you have the full capacity to become a Buddha, và mình có khả năng hoàn toàn để trở thành Phật, potential to become a Buddha, then so you will be called a Bodhisattva, he says. Your name will change. cho nên mình gọi là Bồ Tát và tên mình cũng đổi. And he gives example like this. Next stanza, Serjursi number choto, Mesam Midulana Jerubu, and Chiritami Gojuna, and you said it's our Rotten Zoom. Và Ngài cho ví dụ giống như trong cái câu kế là nước phép tâm Bồ Đề, gọi sạch thân ô trượt, thành thân Phật vô giá, hãy giữ Bồ Đề tâm. Serjursi, for example, he says Bodhicitta is like an alchemy. You know what? Alchemy as a chemical. Yeah. Bồ Đề tâm giống như là một cái chất nước hóa học gì đó. Yeah. So it's like an alchemy that, for example, in India they talk about alchemy, sort of a certain liquid that can turn ordinary iron into gold. Thì ở Ấn Độ họ đang nói về một cái chất hóa học mà có thể chuyển đổi sắt trở thành vàng. She says Bodhicitta is like that. Thì Ngài nói là Bồ Đề tâm cũng giống như vậy. Those who have the Bodhicitta, even though they have ordinary human form, you know, this will change into the form of Buddha one day. Thì những ai mà có Bồ Đề tâm mà họ trong cái thân cơ thể con người bình thường á, thì một ngày nào đó họ sẽ trở thành Phật. So such a Bodhicitta we must hold dearly. Cho nên mình phải quý giá, giữ gìn tâm Bồ Đề. Any questions? Có câu hỏi gì? Mình muốn giữ Bồ Đề tâm kiên cố thì How do we hold strongly hold the Bodhicitta? You take the Bodhicitta vow. Mình nhận giới Bồ Tát giới á, And you keep remembering it và mình luôn luôn nhớ tưởng, as much as you can. được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Yeah. See, practice is very simple. Sự tu tập nó rất là đơn giản. It's too simple that it becomes difficult. Và nó quá đơn giản tới nó trở thành khó. Because it's so simple. Tại vì nó đơn giản. It's like a racehorse. Giống như là đua ngựa. Racehorse is happy when it's running, but when you make it walk slowly, it falls down. Giống như con ngựa nó rất là vui khi mà nó chạy, mà khi mà mình bắt nó đi bộ thì nó sẽ té. It gets bored. Tại vì nó chán. So suddenly our mind so we have to run. These days you have hundreds of channels next. Giống như tâm mình nó luôn luôn chạy. Giống như thời bây giờ mình có trên TV, mình có cái tâm đài, cái You know, so practice is stopping that, and that's very easy and difficult. Sự tu tập là dừng tất cả chuyện đó. Nó rất là đơn giản nhưng mà nó rất khó. This is the first time in 4 years I am talking to a traditional crowd. Đây là lần đầu tiên trong 4 năm thầy nói với lại thầy giải pháp theo kiểu truyền thống. So I am not well gathered today. Cho nên thầy không có chuẩn bị tốt bữa nay. My mind is also running a lot. Tâm thầy nó cũng đang chạy rất là nhiều. Maybe
next time will be better. Có thể lần sau sẽ tốt hơn. Any other questions? Có câu hỏi. Quy Bồ Tát giáo Người ta giới Quy Bồ Tát giới. Thọ giới Bồ Tát. Lần nhận giới Bồ Tát á. Hả? Khó hả? Sao? khó Khó mà. Don't you need to be ready for taking all those vows of Buddhism? Like, Hỏi là you can't mình just có be like, oh, I want to do it just like that. You have to, don't you have to be mentally ready? có chuẩn bị tâm lý trước khi mình nhận giới Bồ Tát không? Hay là mình Nhận đại. tự nhiên cái mình nói nhận đại mình muốn nhận giới. There was two tradition in India. One that Có hai says truyền thống ở Ấn Độ. Một one that says you have to be completely ready, you know, then only you take the vow. mình hoàn toàn, một truyền thống nói là mình hoàn toàn phải sẵn sàng để rồi mình nhận giới. This tradition came from Maitreya to Asanga like this. Truyền thống này từ Đức Di Lạc truyền xuống Asanga. Then there was another school coming from Manjushri in Nagarjuna, this masters. Một truyền thống khác từ Đức Văn Thù tới Ngài Long Thọ. They say you take the vow Họ nói là mình cứ nhận giới and you practice as much as you can. và mình huân tập, mình tu tập được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Of course, you have to have compassion. Đương nhiên là mình phải có từ bi. You have to have the aim, I want to become a Buddha. Mình phải có phương hướng là mình phải muốn thành Phật. But you don't know how. Nhưng mà mình không biết sao. That's alright. It's okay. Được, không sao. Take the vow. Mình cứ nhận giới. You can. Mình có thể nhận giới. It's a bit like that. It's like you learn by doing it. Nó giống như là mình học theo cái cách là mình học theo cách mình hành đó. Like swimming. Giống như bơi vậy. You know, you can learn about swimming and reading. Mình có thể đọc để mà học cái cách trong sách cách bơi. Or you actually try to go into the water slowly, somebody helping you. Hoặc là mình có thể đi vào nước thẳng rồi từ từ chậm từ có người giúp đỡ mình. Of course, when you first try to swim, you are not ready to swim. Đương nhiên lúc mà mình mới bắt đầu tập bơi thì mình không có chuẩn bị được. But you're learning. Nhưng mà mình đang học thôi. And that's okay. Và nó được không sao. Yes. It's not like monk's vow or nun's vow. Nó không phải giống như là giới của tu sĩ như này thì theo ni thì For example, if you take like a fully ordained monk vow, then there is 252 rules. Fully ordained nun's vow, there's like 200, almost, I don't know, 80 rules, you know. So this all you have to take from day one, and you have to keep all of those rules from day one. nó không có giống như giới thì theo ni 200 mấy chục giới á. Bên này khác. 251 giới, bên kia 251 giới. Thì nó không giống như đó, mà mình phải nhận giới đó từ cái ngày đầu tiên mà mình phải giữ hết tất cả các giới đó. Phải giữ hết nè. Đâu khi mà mình nhận giới tỳ kheo á là mình phải giữ hết toàn bộ giới đó ngay từ lúc mình nhận. This you learn slowly. Còn cái này là mình học. Also, it is there in the words of the vow, where it says, just as the Buddhas of the past take the bodhicitta and practiced step by step, I will also take it and practice step by step according to my capacity. Trong cái câu nguyện khi mình nhận giới á, thì giống như tất cả Đức Phật ở trong quá khứ nhận giới Bồ Tát là tu tập từng bước, thì con cũng vậy, con cũng nhận giới và tu tập từng bước. Yeah, that's long enough answer. Okay. Then
next stanza. Câu kế. Dove te vinci buzzemere le vogliamo stavo rence dove ne da già devono registrare le tempo sono. Yes, xong. Đấng đạo sư thấy rõ tâm bồ đề quý báu, muốn vượt thoát ba cõi phải giữ vững tâm này. Yeah, meaning the captain of beings. Nghĩa Captain là of beings meaning the Buddha. Đức Phật Leader or captain. là vị thống lãnh của chúng sanh. Buddha has a great wisdom, he says. Đức Phật có trí tuệ rộng lớn, He's very wise. rất là thông thái. And he analyzed the bodhicitta and he found that bodhicitta is really perfect for sentient beings. Và ngài phân tích bồ đề tâm, ngài thấy được là bồ đề tâm là tốt nhất cho chúng sanh. So when he says that this is sort of, I analyze it for many lives and this is the perfect solution for the suffering of sentient beings, we should not let go of it, he says. Ngài quán chiếu nhiều đời, nhiều kiếp, ngài thấy được nó là cái lối thoát duy nhất, cho nên mình không có để đến mắt tâm. We have to be, because you may think, oh, that sounds like blind faith. Nó nghe giống như là mê tín ha. Everybody has blind faith. Thì tất cả mọi người đều mê tín thôi. It's hilarious. It's funny actually. Nó mắc cười. You know, if you tell someone, oh, I think it is like whatever about whatever, like weather, the world, you know, and you say it is me, I thought about it, they may not believe. But if you say, oh, you know, I read yesterday that Einstein said this, they believe it. Giống như ví dụ mình nói về thời tiết, ví dụ đi, bây giờ mà tự mình nói về vấn đề gì của thời tiết thì không có ai tin hết. Nhưng mà nếu mà mình nói là Einstein nói điều đó thì tất cả mọi người tin. So many things people believe because they were taught like this in the school. Tất cả mọi người tin đó, tại vì họ được dạy như vậy ở trong trường. It is everywhere. Mê tín ở tất cả mọi nơi. We are, our mind is so weak that we get carried away by the packaging, marketing, you know. Tâm mình yếu quá cho nên mình bị lôi cuốn bởi quảng cáo và những cái đóng hộp á. These days there are so many quotes that they say, oh, Buddha says, you know, something, if you, or there is a quote from, there's a Dalai Lama says, if you love someone, let them, give them wings or something. His Holiness never says those. Most of these quotes are fake, but people believe it, you know. Those young, educated people, they share it everywhere. Có rất là nhiều cái câu thơ á, câu nói bất hủ á, của nhiều người ta làm giả đó, ta để danh là Đức Phật hay là ngài Dalai Lama nói, là ví dụ như câu nếu mà mình yêu ai đó mình cho người đó cái đôi cánh, nhưng mà thật sự ngài Dalai Lama đâu có nói câu đó đâu. Recently I saw a quote that even some, you know, Buddhists are sharing it. Come on, you know,
There is a quote by Solis Dalai Lama. It's not his quote, okay, but they say it's his quote. Like, if you love someone, give them wings to fly, but also give them reason to stay, something like that. Thì thầy mới đọc được cái câu là họ nói là của ngài Đại Lang nói là nếu mình yêu ai đó thì mình cho họ đôi cánh để họ có để họ được bay, nhưng mà cũng phải cho họ lý do để họ được ở lại. So many and people believe it. Nhưng mà có rất là nhiều người tin câu đó là của ngài Đại Lang nói. That's blind faith. Đó là mê tín. That why do you think that anyway, I'm getting carried away. So then the next the reason why he says, I will give you reason why we should keep bodhicitta. Lý do tại sao mình phải giữ tâm Bồ đề thì bây giờ ngài sẽ cho mình lý do tại sao. Next stanza number 10 or 11? 12. 12. Gyawa Shengen Chushing Shindoni Dewa Jin and Zebra Jorwani Chan, the same Jinshi Tabore, Dewa Jin and Mr. Yeah. It's about the merit and the tree. Làm lành như cây chuối, quả hết rồi, héo khô. Tâm Bồ đề to lớn, như đại thụ xum xê, luôn sinh quả tươi tốt. Yeah. So he says all the other merits are like there's supposed to be a certain plant in India that give results only once, and then that give results once or twice, and then it finishes. Có một số cây loài ở bên Ấn Độ nó chỉ cho quả một lần hai lần rồi xong rồi nó chết. Thì có một số loại phước báu. So he says all the other merits are like this one. Vì nó chưa có giống như vậy. For example, if you give something to food to a dog. Nếu mà mình ví dụ như mình cho thức ăn cho chó without bodhicitta, không có tâm Bồ đề, that's a very good action. đó là một hành động tốt. So in your next life, I don't know, or in this life, good things Đời happen này to hoặc là you. đời sau sẽ có hiện tượng tốt đó đến với mình. But that's it. Nhưng mà nó chỉ ở đó thôi. It happens maybe once, twice, Nó the chỉ result, xảy ra and then một it's hoặc hai finished. lần rồi nó hết. But it says bodhicitta is like this. And once you do something with bodhicitta, that merit will have never-ending result. Nhưng mà khi mà mình làm một cái hành động với lại tâm Bồ đề á, thì nó không bao giờ có cái kết quả, nó không bao giờ ngừng hết. I give you example. Đưa một ví dụ. Let's say after many lives, Ví dụ như sau rất là nhiều đời you become Buddha, mình trở thành Phật, and you can really help sentient beings. mình có thể giúp đỡ tất cả chúng sanh. You just speak to them, and their mind completely change. Mình chỉ nói với họ là họ sẽ, tâm của họ hoàn toàn thay đổi. Just like Shakyamuni. Giống như Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. There was remember Angulimala? He's a mass murderer. He's a killer. Như Angulimala, ngài là người mà giết rất là nhiều người. 999 people he killed. 999 người ngài đã giết. But when he come in front of Buddha, Buddha just speak, Ngài đến trước Đức Phật chỉ nói. and it's completely changed this person. Và nó hoàn toàn thay đổi ngài. Let's say in future you become like this. Thì cứ tưởng tượng tương lai mình sẽ trở thành Phật như vậy. You have all the qualities of the Buddha. Mình có tất cả có điều tốt của Đức Phật. All those qualities, you know, Tất
cả tướng tốt với Đức Phật. That will never finish now. Once you become Buddha, you don't fall down again. Không tất cả tướng tốt của Đức Phật sẽ không bao giờ bị mất, bị hao mòn, là không bao giờ bị tuột xuống lại. They are coming from the merit you do now. Và nó bắt nguồn từ phước báo mình làm từ bây giờ. For example, today we gather here. Ví dụ như hôm nay mình We're ở đây, strangers. mình là người xa lạ. It doesn't matter. Mình không Follower quan of trọng, one Buddha. tại mình theo Đức Phật, We are looking for the truth. mình tìm kiếm sự thật, And that creates a lot of merit. và nó tạo ra rất là nhiều phước báo. So when the day when you are completely enlightened, those qualities also come from today's merit. Khi mà mình trở thành Phật đó, thì tất cả tướng tốt đó đều xuất phát từ phước báo của ngày hôm nay. So this is what he meant, that the bodhicitta merit sort of, let's say I pick up a flower and I pray for the liberation of all sentient beings and I offer it to Buddha. This merit will never finish. Ví dụ như thầy lấy một cái bông rồi thì nguyện cho sự giải thoát của tất cả chúng sanh, rồi thì cúng dường lên Đức Phật, thì cái phước đó nó không bao giờ hết. And he says bodhicitta is also very relevant for sentient beings because sentient beings have a lot of negative karma. Và Bồ Đề Tâm nó rất là phù hợp cho chúng sanh, bởi chúng sanh có rất là nhiều nghiệp bất thiện. The next stanza. Digbashindu Nizechanaya Palatani Jigbachangotra Kanatini Yuji Troja Batala Pajana Jichimithens. Người đời phạm tội nặng, nhờ thế lực che chở, biết sự nghiệp đã tạo, tìm chỗ nương. Meaning, even those who have had done, quite a lot of negative karma in their lives, Ngay cả những ai mà đã làm rất là nhiều bất thiện nghiệp trong cuộc đời họ, who have harmed other beings, đã hãm hại chúng sanh khác, eating their flesh, ăn thịt chúng sanh, worn their skin, làm tổn thương da chúng, criticize others, nói xấu người khác. like this, through arrogance have done many wrong things. Âm cao ngạo, mình đã làm rất là nhiều việc sai trái. So our negative karma is actually so strong that we should go to a lower rung in our next life. Cái nghiệp lực bất thiện của mình quá lớn mạnh mà mình phải đọa 3 cõi thấp ở đời kế. But if you manage to generate bodhicitta, Nhưng mà nếu mà mình có thể phát được Bồ Đề Tâm, he says you will not, thì mình không bị, because the merit will be just so strong. vì phước báo rất là mạnh. He says, he gives example, this is almost like someone who did a crime. Ngài đưa ví dụ giống như là người đang phạm tội. Not really a crime, but let's say I do something wrong, I did something wrong to you. Ví dụ như tôi làm cái gì sai đó với anh. And you are very strong, you have many friends and you can harm me. Và anh rất là mạnh, và anh có rất là nhiều bạn, anh có thể chống cự. Nhưng But I hire a very strong, powerful bodyguard. nhưng mà tôi mướn một người rất là mạnh và quyền lực hậu vệ. I have no fear of you Tôi không sợ anh, because I have a very strong bodyguard. tại vì tôi có người hậu vệ rất là mạnh. He says this is like this Thì nó cũng giống như vậy. because sentient beings, they lie, we really Tại criticize,
we hurt each other. nói xạo, mình nói xấu, mình Our hại whole người. existence is on the suffering of others. Nguyên cái sự hiện hữu của mình đều tồn tại bởi cái sự khổ của người khác. Why do you have cheap nice clothes here? Tại sao mình có quần áo giá rẻ ở đây? So far away in like Bangladesh or somewhere, 7-year-old children are working in their factory. Con nít 7 tuổi nó làm việc ở trong nhà It's máy. like, it's like that. Everything is like that. Thì tất cả mọi thứ nó đều như vậy. One way or another, we always. It's so difficult not to harm Một anybody. hay là khác thì rất là khó để mà mình không tổn hại người khác. So he says, you have a lot of negative karma, and you know the results are very scary. But if you have bodhicitta, this will temporarily help you. And of course, if you practice more, you can find a permanent solution. Cho nên nghiệp lực của mình rất là mạnh. Thì nếu mà mình có bồ đề tâm thì trong một thời gian nào đó bồ đề tâm sẽ giúp được mình. Nếu mà mình tu tập thêm nữa thì nó sẽ giải quyết được cái vấn đề. Then the next. Okay. So there are two types of bodhicitta. Thì nó có hai thể loại bồ đề tâm. One that is in ordinary person like us. Một là từ những người bình thường như chúng ta. And one that is in a great bodhisattva like them. Và một là bồ đề tâm của những vị Bồ Tát lớn giống như các ngài. The bodhicitta that we have cannot destroy all the negative karma, but it will protect us. Bồ đề tâm của chúng ta không có thể hủy diệt hết tất cả nghiệp bất thiện, nhưng mà nó có thể bảo vệ mình. Like a bodyguard. Giống như là người bảo vệ. When we practice, and then we become a great bodhisattva. Khi mà mình tu tập, tu tập trở thành Bồ Tát vĩ đại. Like Tara or Shittigarbha, Manjushri. Địa Tạng hay là nhà Văn Thù. Then their bodhicitta, it's much stronger. Thì bồ đề tâm của các vị nó mạnh hơn mình. Next is talking about their bodhicitta. Câu kế là nói về bồ đề tâm của các vị đó. Thế này today meji dictionary kichik ngebarse barse thei phe padume bad changun or deme marsanches. Their bodhicitta will not just protect you from negative karma, it will destroy the negative karma completely. It will burn it out. Đức Di Lặc đã giảng cho thiện tài biết rằng tâm bồ đề kỳ diệu như lửa thời hoài kiếp đốt tan bao tội nặng chỉ trong một sát na. Thì tâm bồ đề của họ không chỉ những bảo vệ họ mà tiêu hủy tất cả nghiệp bất thiện. And not only that, there are so many other great qualities of bodhicitta, and these are taught by the Maitreya to this very young boy who was a bodhisattva, you know. Không chỉ những như vậy mà nó có rất là nhiều điều tốt khác từ tâm bồ đề mà Đức Di Lặc đã giảng cho một vị Bồ Tát trẻ tuổi. Yeah, Dharma is like that, you know. It doesn't depend on age. Phật pháp nó là vậy đó, nó không có hoàn toàn phụ thuộc vào tuổi tác. It depends on mental capacity. Nó phụ thuộc vào khả năng của tâm. If you look into the sutra, most of the time, many times when people come to talk with Buddha, they are all young boys and girls. Nếu mà mình ngó vào trong kinh tạng á, mình sẽ thấy là có rất là nhiều khi mà họ đến quán pháp với Phật thì toàn là con trai con gái trẻ. Right now, we are translating a sutra. Ngay bây giờ chúng tôi đang
It's called Sumati Dharika Sutra, I think. Sumati to Questions of the girl Sumati. câu hỏi của người con gái tên Sumati. An 8-year-old girl goes to talk to Buddha. Cái cô gái 8 tuổi đến nói pháp pháp với Phật. And she asks questions and everybody is surprised. Thì cô đặt câu hỏi rồi tất cả mọi người đều ngạc nhiên. Then first the monks like Sariputra, they talk to her and she silences them. She's really sharp. Then yes. Đầu tiên đó là ngài Xá Lợi Phất nói với Phật pháp với cô mà cô làm im. Slowly everybody comes to talk to her because she's so smart and so accomplished. Even Maitreya gets confused. Who is this girl? Từ từ có rất là nhiều vị đến Phật pháp với cô, nhưng mà cô vẫn suy say lắm. Confused. Who is this girl? Ngay cả Đức Di Lạc cũng hoang mang và không biết vị này là ai. She seems so great practitioner. Cô nhìn giống như một vị hành giả vĩ đại. But only 8-year-old. Nhưng mà chỉ có 8 tuổi. Age doesn't matter in Dharma. Tuổi thao tác không có quan trọng trong Phật pháp. Of course, if you are older, you can practice well. But just because you are young doesn't mean you cannot practice well. Đương nhiên mình lớn tuổi hơn mình có thể tu tập đàng hoàng hơn, nhưng mà không có nghĩa là nhỏ tuổi hơn không có tu tập được đàng hoàng. Again, like Buddha says, just as a small snake, a baby snake has the capacity to kill an elephant. Giống như Đức Phật có nói là con rắn, con nhỏ nó cũng có khả năng để mà giết con voi. The poison is there. Cái chất độc nó nằm đó. Similarly, it says, my follower, even if they are young, has the mental capacity to destroy samsara. Thì những người tín đồ của Phật cũng vậy. Ngay cả khi họ nhỏ tuổi nhưng mà họ cũng có khả năng để diệt trừ khổ nạn của sinh tử luân hồi. Good. Any questions? Có câu hỏi gì? Or else then we... Yeah. Nếu mà không có câu hỏi thì mình ngồi thôi. What is the dedication? Everybody's eating here together again. Yeah. Nhờ công đức này nguyện cho chúng sanh bước vào thiên đàng. Nguyện thân nguyện chương vượt thoát trùng khơi, diệt long luân hồi, sinh lão bệnh tử. Nguyện cho Bồ Tát tâm nơi nào chưa phát triển sẽ nảy sinh lăng mạnh, nơi nào đang phát triển sẽ tăng trưởng không ngừng, không bao giờ thôi chỉ. Bảo nhờ không gian còn chúng sanh còn, nguyện con còn ở lại, sự tan khổ nạn cõi thế gian. He finished until the 14th. Yeah. Good. So that's it. Eating time. Again. Okay. Eating. Chị đưa có câu hỏi gì không? Story đi đi. Yes, spell. Men det føler bare hele tiden, jeg spørger. Chị Lý Bảo. Đâu có sao đâu, trong học con được hỏi nhiều mà. Yeah. Cứ hỏi đi. Okay. I have a question. Mhm. And it's about like compassion. Because I feel like in this society, it's hard to always have compassion to people. Mhm. Sometimes you have to be selfish Mhm. to survive, to not get hurt. Mhm. Nó hỏi là từ bi trong thời đại này trong xã hội này rất khó để lúc nào cũng có từ bi, tại đôi lúc mình cũng phải ích kỷ để mà mình tồn tại.
Compassion is your mindset, right? Compassion là tâm mình. If you really be compassionate, if you trust it completely and do it, Nếu mà mình tin nó hoàn toàn thì cứ làm, it will work much better than selfishness. và nó sẽ tốt hơn là ích kỷ. For example, selfishness or emotions like anger, they bring a quick result. Ví dụ như ích kỷ hay là giận dữ, nó đưa đến cái kết quả rất là lẹ. But it's not reliable. Nhưng mà nó không có reliable, trustworthy. Nó không tin tưởng được. And it's okay. Nhưng mà sometimes you're selfish, it's okay. Đôi lúc mình ích kỷ thì không sao. That means you're not Buddha now. Có nghĩa là mình chưa phải là Phật. But in your mind you have to know this is bad. Nhưng mà trong tâm mình phải biết là đó là điều xấu. You know, sometimes we are all like that. If somebody asks, like a beggar asks, oh, give me this leftover, and take it, you know. And then they say, okay, give me €1, no problem, €2, okay, €5, okay. 50, 60, 100, no, go, you understand? I cannot give you anymore. Cũng giống như khi mà cho xin những gì xin những cái gì còn lại thì không sao, mình có thể cho được 1 đồng 2 đồng không sao, nhưng mà khi nó hỏi 50 đồng hay 100 đồng thì mình trả lời không. It was very fast. No, sometimes it's like that. Okay. You know, it just means that is your capacity now. Đó có nghĩa là cái khả năng của mình tới đó. You cannot do more than your capacity. Mình không thể nào làm hơn khả năng của mình. You know, so if our capacity right now is that I can give the leftover food and I can give €1 or €2, but I cannot give my €100, and that's okay. Thì khả năng của mình có thể cho những cái gì mình vừa ra một là 1-2 đồng mà mình không thể cho 50% thì nó không sao. But in my mind, I should hope, maybe one day I will give 100. Nhưng mà trong tâm mình luôn luôn hy vọng là ngày nào đó mình có thể cho được 100. Sometimes you find an opportunity and you take it. Đôi lúc mình thấy được cơ hội mà nắm bắt cơ hội đó. Because you couldn't stop yourself. Tại mình không có kiềm chế bản thân được. You must have it. Mình phải có. It's human nature. Đó là cái hiện tượng tự nhiên của con người. Is it good? It's not good. Nó tốt, nó không tốt. But it's there. Nhưng mà nó ở đó. So then you think about, one day I will not do like this. Mình nghĩ là một ngày nào đó mình sẽ không có làm cái đó. For now we are like this. It's our existence. Bây giờ thì mình là cái loại hai người như vậy. Đó là sự tồn tại của mình. Good. You think like that, very good. Nghĩ như vậy rất là tốt. He has questions? She's thinking. Oh, he's making questions. Yeah. That's okay. Cái bản dịch này nó tương đối là nó rõ, nhưng mà có những bản dịch khác nữa, nếu mà có thời gian tham khảo những bản dịch khác để hiểu thêm. Tại bản dịch này dịch từ bản tiếng Anh qua cũng không chuẩn chuẩn, nhưng mà bản này là tương đối là sâu nhất rồi. Chỉ dịch tiếng nào mới chuẩn? Khó lắm. Cho nên mình tham khảo nhiều bản dịch để mình hiểu thêm. Trong nó tương đối nó. Yeah. You said before that if those who
do not take the Bodhisattva's vows, it's not calling Bodhisattva. Yeah, Only who take the vows. yeah. So can you explain a little bit more? Oh, Em dịch luôn á. Tại em hỏi là hồi trước có nghe thầy nói là những ai mà nhận Bồ Tát giới rồi mới được gọi là Bồ Tát, và những người mà làm thiện làm lành mà không nhận Bồ Tát giới thì không phải gọi là Bồ Tát, nên kêu thầy có thể nói rõ hơn một chút không cho mình biết. That's just like those who don't take a monk vow is not a monk. Those who take a monk Nó vow. cũng giống như những ai mà không có thọ giới tỳ kheo thì đâu phải là tỳ kheo. So similarly, to become a Mahayana practitioner, you have to be a Bodhisattva. Cho nên cũng tương tự như vậy. Trở thành người tu tập đại thừa thì mình phải là nhận giới Bồ Tát. If you don't take the Bodhisattva vow, then you are not a proper Mahayana practitioner. Nếu mà mình không có nhận giới Bồ Tát thì mình không có phải là người tu tập đại thừa. Because Mahayana means bodhicitta. Tại vì mà đại thừa nghĩa là bồ đề tâm. Bodhicitta. Bồ đề tâm. Mahayana means a big vehicle. Đại thừa có nghĩa là cái phương tiện trọng. What does big vehicle do is that it can carry many people. Phương tiện trọng đó để làm gì? Để có thể chứa nhiều người. Bodhicitta is like that. It Bồ đề tâm cũng giống như vậy. It can liberate all sentient beings. Có thể giải thoát tất cả chúng sanh. So, of course, you can be born in a Mahayana family. That doesn't make you Mahayana practitioner. Nếu mà mình sanh ra trong gia đình đại thừa, không có nghĩa là mình là người tu tập đại thừa. You can go to temple every day, make offering. That doesn't really make you a Mahayana practitioner. It makes you someone who really likes Mahayana karma. That's all. Nó không có nghĩa là mình là người tu tập đại thừa, nhưng mà nó chỉ có đơn thuần nghĩa là mình là những người mà thích đại thừa. To become a Mahayana practitioner, you have to have the Mahayana here. Để mà trở thành người tu tập đại thừa thì mình phải có tâm đại thừa ở đây. You have to have the Bodhisattva vow. Mình phải có Bồ Tát giới. Because vow is the beginning of the path. Tại vì giới là cái bước đầu của đạo lộ. If you don't even take a vow, then you're not on the path. Nếu mà mình không có giới thì mình không có trên đạo lộ. And Bodhisattva vow is so easy to keep. Và giới Bồ Tát rất là dễ để giữ. Okay, I will mix with her answer again. Bây giờ thầy trộn lẫn với lại cái câu trả lời này. Let's say one day she decide, okay, it's like let's say somebody is, taking advantage of her. So one day she's nice, 2 days she's nice, and the third day she says, no, I want to be selfish. Giống như Stop. nãy có người, ví dụ có người lợi dụng bé đi, một ngày bé nó nói sự tốt, 2 ngày nói sự tốt, có 3 ngày 4 ngày gì đó nó ích kỷ, nó không muốn nói sự tốt nữa. That doesn't go against her bodhicitta vow. Thì cái đó nó không có đi ngược với Bồ Tát giới. But if she thinks this person, I don't want to see this person forever, I don't care what happened to this person, then she loses her bodhicitta vow. Nhưng mà nếu mà nó nghĩ là nó không muốn gặp người này bao giờ nữa, suốt đời không muốn gặp nữa, thì lúc đó mới mắc Bồ Tát giới. But that doesn't happen easily. Nhưng mà nó không có dễ gì xảy ra. You know, so while she's, let's say she wants, I want to say no today, and she says no, okay, you go, no more. But in her mind, if she thinks, one day I will benefit this person, but not today. Ví dụ như Then her vow is okay. Nó trả lời là không ngày hôm nay, thì trong đạo nó suy nghĩ ngày nào đó nó có thể trả lời
thì nó không có mất cái giới Bồ Tát. And you are taking the vow from the Buddha, Và mình nhận giới từ Đức Phật, not from me. không phải từ thầy. So actually you can take it by yourself too. Mình cũng có thể tự nhận giới Bồ Tát giới, tự mình If nhận you giới. don't feel like taking in front of a person, Nhưng mà mình không thích nhận từ vị thầy in front of a Buddha statue, you take it yourself. thì trước thành tượng Đức Phật mình có thể tự nhận giới. Important thing is you take the vow so that you're on the path. Và quan trọng là mình nhận giới để mình có thể trên đạo lộ. No? If you're not even on the path, Buddhahood cannot happen. Nếu mà mình không có trên đạo lộ thì Phật quả nó không có thể xảy ra. Thì cái trường hợp như thế này, như hồi nãy thầy có giảng là có một cái mình chuẩn bị trước, một cái là cái nhân duyên đến là mình nhận giới. Thì cũng như là có nhiều người nó chưa biết Bồ Tát giới là gì, mà nghe các bạn đồng tu nói là cứ thọ đi thì Bồ Tát giới nó theo mình vĩnh viễn tới đời này qua đời kia. Nhưng mình nhận Bồ Tát giới nhưng mà mình 5-10 năm sau mà không có một chút gì nó hành theo một cái Bồ Tát giới hết, vậy rồi sao? He says because earlier you said there was two type of taking the two way of taking bodhicitta. So because there was one way that a friend influenced by friends, so that person take bodhicitta for 5 years or 10 years, haven't done anything relevant to bodhicitta. So what happened to that person? Still better than not taking bodhicitta. Vẫn tốt hơn là không có nhận giới. It's not good, but still better Nó than không not tốt, taking nó không bodhicitta. tốt nhưng mà nó vẫn tốt hơn. Tốt hơn những người không nhận. We have to think like that. Mình phải suy nghĩ như vậy. We have to look at the result at the end. Mình phải nghĩ tới cái kết quả cuối cùng. You know. So, for example, I am an ex-monk, and then I can talk about ex-monks. Giống như thầy á, ví dụ như thầy là tu sức thì thầy có thể nói về vấn đề của những vị tu sức. So in the Vinaya, Buddha says, Thì trong tạng luật Đức Phật nói, in terms of in terms of merit, an ex-monk's merit will be much higher than a normal person merit who has never taken a vow. nói về phước báo á, thì Đức Phật nói á, là cái người tu sức á, cái phước của họ lớn hơn cái người bình thường. So much so that he said, no, of course you cannot criticize a monk. You cannot also criticize an ex-monk. Even monks cannot criticize an ex-monk, he said. Phước Or báo ex-nun lớn, is the same. phước báo lớn tới mức á, là mình không có thể nào nói xấu tu sĩ gì, thì mình cũng không có thể nói xấu những vị tu sức. Nhưng mà ngay có nghĩa là xuất gia là từ Only the teacher of this monk can say something. ngay cả các vị tu sĩ cũng không được nói xấu những vị tu sức. Phước lớn có vậy đó. Yeah. Thì chỉ có cái vị thầy của họ mới được nói họ thôi. Because it's much better than at least having taken the monk's vow. Tại vì nó tốt hơn là ít nhất là họ đã từng nhận giới tu sĩ rồi, They're not taken at all. hơn là chưa bao giờ nhận giới tu. At least when you take the vow for 1 month, 2 months, 5 years, 10 years, you at least you are a monk or a nun for like 5, 10 years. That's an amazing merit. Tại vì khi mà mình nhận giới tu sĩ á, 5 năm 10 năm á, thì cái phước báo nó lớn. And when you cannot keep it, then Buddha said, if you cannot keep it, then you go and you do this, you recite this 3 times, you're not a monk anymore.
khi mà mình không thể giữ giới nữa thì mình đi mình tụng như thế này 3 lần thì mình không có còn tu sĩ nữa. It's always like this in the sutra practice. Nào cũng vậy trong tạng kinh. It's better. It's like we are all sick, and some people have medicine that sometimes works, sometimes doesn't work. But at least there is a medicine. You understand? Giống như là khi mình bị bệnh á, thì có những cái phương thuốc nó không có phù hợp, phương thuốc nó không chữa được, phương thuốc chữa được, nhưng mà ít nhất nó có thuốc ở đó. Or we're all sick, but like his example, somebody take bodhicitta but never practice, right? His example, that's like that. We're all sick, but at least this person took the medicine at least once. We didn't take at all. Thì giống như tất cả mọi người ở đây mình đều bệnh hết, thì giống như nãy anh nói cái người mà thọ giới mà không hành trì á, thì ít nhất họ là người có duy nhất uống thuốc. In this tradition, it's like that. Thì trong cái truyền thống này nó làm gì vậy? It's not Tibetan tradition, it's Indian tradition. Nó không phải là truyền thống của Tây Tạng mà là truyền thống So của in India, there were two main traditions, Madhyamika and Chittamatra. thì có hai truyền thống, Madhyamika, Chittamatra. Madhyamika is those who teach emptiness, Chittamatra is those who say Trung mind quán only. Trung quán luận và duy tâm. So Chittamatra school become popular in China, and I think also maybe in Vietnam. Duy tâm thì rất là nổi tiếng ở bên Trung Quốc, có lẽ cũng ở Việt Nam không? Madhyamika become very famous in India and Trung quán thì nổi tiếng ở Ấn Độ, Tibet, Bhutan, Nepal, Bhutan, Nepal, this area. ở những vùng đó. So Chittamatra style is then once you take bodhicitta vow, then you have to be very like someone wants your car, just take the car like this, very strong. Thì duy tâm á, thì khi mà mình nhận giới Bồ Tát giới á, thì ai mà muốn xe mình thì mình cũng cho, thì cái tâm Bồ Tát giới rất mạnh. And you take the vow only when you are ready. Và mình chỉ nhận giới khi mà mình đầy đủ. So before taking the vow, you study, you practice, you meditate for many years. Thì trước khi mà mình nhận giới Bồ Tát thì mình phải học và mình phải tu tập rất là nhiều năm. Then you take the main bodhicitta vow. Rồi sau đó mình mới nhận giới chính của Bồ Tát giới. But in this tradition of Madhyamika, Nhưng mà trong cái truyền thống của Trung Quán, you first take the vow. đầu tiên mình nhận giới, Then you practice higher, sau higher, đó higher. mình tu tập, mình tăng trưởng từ từ. It's both good. Thì cả hai cái đều tốt. But this one is easier for ordinary people like us. Thì Trung Quán nó dễ hơn cho những người thường giống như mình. Okay, I think that's. Con cái chưa hiểu nó đã nói gì. You had a question. Tu xuất rồi xuất gia là khác nhau chỗ nào? Tu xuất xuất gia khác nhau. Mà khác nhau. Xuất Tu gia xuất là cái gì? Tu xuất là anh tu rồi anh Ra đời ngoài. ạ, ra đời. Nọ. Xuất. Không có rượu nữa, xuất ra. What? Oh, you want to explain to suit? This rope. Oh, Oh, what a Ok, dĩ nhiên tốt hơn những ông tu thôi. Nhưng mà ý mình hỏi là tại vì cũng có nhiều cái trường hợp khác nhau họ Bồ Tát giới đúng không? Mình biết nói thọ vậy thôi, còn mình chưa bao giờ mình đọc qua Bồ Tát giới. Là mình cũng vẫn tu tập đi chùa đi truyền như thầy nói hồi nãy, tu đệ tử nhiều khi mình đi chùa đi truyền chứ thôi chứ chưa thật là tu. Nhưng mà khi mình thọ Bồ Tát giới đó, mình thọ thôi, mình 5-7 năm sau cũng như mình nói cái tâm nó không có chuyển chút xíu nào, nó đi tới cái chuyện lành hết á, hiểu không? Thì cái đó thì coi cái giới mà nó có còn không á. Nó ý nói là như vậy á. Chứ còn hỏi thì dĩ nhiên thọ rồi thì dĩ nhiên từ từ mình học thì nó bồi dung thêm thì nó ok rồi. After you receive Bodhicitta vow and then you haven't practiced, the vow is still there for you or? the vow will be there until you do something that will destroy the vow. Khi nào mà cái giới vẫn còn đó, khi nào mà anh làm cái gì đó nó tổn hại, nó mất giới á, giống như Same with the monks as well. giống như Ba La Di vậy đó.
Or same with the refuge Vậy vow. thì đâu còn giới nữa phải không? Chừng nào anh làm những gì tổn hại với, giống như anh bỏ chúng sanh, thề nguyện bỏ chúng sanh là không cứu nổi cái giới đó. Okay, so he take bodhicitta vow today. Let's say, and he Ví dụ doesn't practice anh nhận giới Bồ Tát giới for bữa 5 nay, years. anh không có tu tập 5 năm, Vow is there. giới vậy thôi đó. As long as he remembers, if he goes crazy in between, then vow is not applicable. Nếu mà anh vẫn còn nhớ là anh có giới ha, chứ anh mà điên thì giới nó không có tác dụng. In the Vinaya too, when a monk or a nun become crazy and still doesn't lose the vow because Buddha says, okay, not stable right now. Giống như trong tạng luật cũng vậy, khi mà tỳ kheo hay tỳ kheo ni mà bị tâm thần á, rồi ăn cắp á, nhưng mà cũng mất giới, tại vì trong cái trạng thái không có bình thường. So then one day, somebody does something bad to him. He get angry. Ngày đó ai làm gì đó xấu với anh giận dữ. And from the depth of his heart, he thinks, I want to do nothing with this person forever, no more. Sâu thẳm trong tâm anh muốn là cắt đoạn hết quan hệ với người đó. You know, that day, your bodhicitta vow Từ lúc đó thì cut. Bồ Tát giới mất. Yes. Ý muốn hỏi là cái chỗ đó. Just one person is Chứ enough. không phải là mình thọ giới rồi mình làm cái gì mình làm nó vẫn đi theo mình hết đời này đời sau. Mình nghĩ cái đó nó hơi mâu thuẫn, hiểu không? Nhưng mà ý muốn hỏi là cái chỗ cũng như là mình đã thọ nhưng mà mình không hành không gì mà nó còn đi ngược lại nữa, mà vẫn còn Bồ Tát giới sao? Cái gì mình thấy nó hơi mâu thuẫn, mình thắc mắc cái chỗ đó, mình muốn hỏi cho nó rõ. Tại vì anh không có đọc giới cho nên anh không biết là tất cả giới đều có lý do để mất. Anh hiểu không? Anh đã có giới nhưng mà anh vẫn mất giới, thì anh biết được đâu là phạm, thì đó là mất giới. Đúng. Nhưng mà có những mình nói ở đây những Bồ Tát giới thì cũng như là có thọ, có tập. Nhưng mà tới cái lúc mà mình không có hành, có như hoàn toàn không có hành gì hết, mà thậm chí còn đi ngược lại nữa thì không thể nào đi theo qua đời sau được. Ý mình thắc mắc cái gốc ở đây là như vậy. Mất giới rồi. Nhưng mà người ta vẫn tin rằng là nó sẽ đi theo mình. But when we regret, we confess, will the vow come back for us? You have to take new again. Nhưng mà mình có thể thọ giới lại được. You can take 1 billion times new. Mình có thể cả tỷ lần mới. This is a vow that you take on the mind, not on the body. Tại vì giới này là tâm giới chứ không phải là thân giới. So you do mistake today, take the vow again, tomorrow again. Nếu mà mình phạm giới bữa nay thì ngày mai mình nhận giới lại, rồi mình cứ nhận giới lại. It's not like Hỏi cho kỹ vậy. Hỏi phải cho kỹ vậy. Yes, yes. Suy nghĩ là cũng là giới thôi, nhưng mà ý là nói là nếu như mình thọ giới Bồ Tát rồi, theo đạo Phật mình, theo Đạt thì mình đã thọ với Bồ Tát rồi, nhưng mà mình có hành không bao nhiêu hết, nhưng mà mình chưa có phạm giới, mình có quyền thọ giới lại nữa không? Mình có nên không? Có nên hay không? She asked, if we take the bodhicitta and we haven't done much practice, but we haven't done anything but to lose the vow, is it good for us to take the vow again? Oh yeah. Yeah. Tại sao? Why? Nếu mình chưa mất, Usually mình có làm, nhưng mà ý là mình có nên thọ. Usually people take the vow 100,000 times, at least 100,000 times. Thường đó là người ta nhận giới khoảng 100.000 lần. At least. Ít nhất. Nếu người ta thọ giới nghĩa là mình tụng mỗi ngày là Không, thọ đi thọ lại. mà thọ giới là mình thọ một vị này một vị khác. It's just when you say take a vow, when we recite it. Yeah. That's for the sake of all sentient beings, I will become Buddha. When you say that, when you think that, you get the vow. Thì khi mà mình nói vì lợi ích chúng sanh, con nguyện thành Phật, thì ngay lúc đó mình nguyện như vậy thì mình có cái giới lại. For that Nghĩa là reason, mình giới mình không thọ, nhưng mà mình gặp thầy này mình cũng thọ, gặp thầy kia mình cũng thọ. Nghĩa là trong đạo Phật có được phép như vậy không? Do we allow to take the vow from different masters? you can have 100 masters. Có thể có 100 vị.
No problem. Không có vấn đề gì. This Thầy is, tốt. for example, vow is made and decided by the Buddha, not by us. Thì giới là được tạo ra bởi Đức Phật, không phải từ mình. And then the Buddha, when he gave refuge vow, he didn't say you can only take it 1 time, 2 time, 3 time. Take it every day. Và khi mà Đức Phật đưa giới quy y cho mình thì Đức Phật không có nói là chỉ 1 lần, 2 lần hay 3 lần, mình có thể làm mỗi ngày. This is the reason in ancient time Indian people always recite Buddham Saranam Gacchami. It's refuge. Đó là lý do tại sao trong tiền cổ của Ấn Độ người ta hay tụng Buddham Saranam Gacchami. But when Buddha gave monks vow, he said you can only take it 3 times or 7 times in one life. Nhưng mà khi mà mình nhận giới tu sĩ á, thì Đức Phật nói là 3 lần hoặc là 7 lần trong một đời. This you do not go to the temple every day. Oh, I want a new vow. Like monks don't do that. Like yeah. So same goes. But Không phải vô mỗi ngày vô chùa muốn có giới mới. But bodhicitta is again like the refuge. You can take as many times as you want. Nhưng mà Bồ Tát giới giống như là giới vi, mình có thể nhận rất là nhiều. My master, some of my teachers, Vài vị thầy của thầy, some Tibetan masters have 500 teachers. hay là hoặc có những vị tu sĩ Tây Tạng có tới 500 vị đạo sư. Some 113 teachers. Có những vị có 130 đạo sư. But their mind is like this sky. Tâm của họ giống như bầu trời. Okay. Good discussion. If there's no question, then I would like to change. Nếu mà không có câu hỏi gì thì thầy cứ thay quần áo.